Ôi shit teo chít ca ma chê. Kín bù ya pen yêu ca chít ca lôi shit chiu. Chít ca shit chiu shit teo ma chê. Chít ca shit teo ma chê. Chít ca mô bê bê xê. Halo, selamat malam semuanya. Kín bù ya chít ca lôi shit chiu. Chít ca shit chiu shit teo ma chê. Chít ca shit chiu mô bê bê xê. Cả nhi pun nhìn con chiu về. Mantap jiwa. Kang Abusin mau emosi jiwa kawan. Theo saya đây ngay còn kawan thằng đó. Dan cả jadi ngay konjuk video dah nggak enak tanggapi, bikin pun jangan enak tanggapi dengan serius yang ada. Saya mau menanggapi sebuah video yang beredar itu. Malam ini saya memang harus menanggapi secara serius yang ini. Serius tanggapi. Jin buidonya di luar nalar. Juga unsur kebencian yang ini. Setit kilung. Hajar. Jadi dia hamto jikai ikat. Dia mau jikai intimidasi ya dah. Jadi seorang adik mengintimidasi seorang kakak yang ada. Karena di balik itu kakaknya itu mempunyai kekurangan ya. Cacat fisik gitu ya kawannya. Unsur api kayu lempar ke api ya mah. Jadi lý chặt nhìn này đó hay còn trâu ngay lây luồng trên lây nỉ lại đó itu hay còn mungkin kalau kemungkinan yang ada. Dia mungkin bukan mungkin lagi kawan. Dia memang juk kayak di sini kalau intimidasi ada pak saja yang ada. Jadi
Karena jika kan rasa kemanusiaan ini dah. Jika juga rasa kemanusiaan ini karena ngai konว่าช่วยก่ออย่างนี้นะช่วยก่อtoh. Jadi itu hal-hal yang tidak patut untuk kita contoh ya. Tidak patut untuk kita contoh. Dan juga seharusnya mereka itu harus kita berikan jika perlindungan. Dikarenakan berdasarkan dari cacatnya fisik itu, bukan juga dari kemauan sendiri ya yang hina kawan dah. Itu namanya Famsong alias celaka. Hay sao ngay juga liền thân aku gitu ngay kalau ngasih ada. Bắt đá mày cả mà trong cái này như nào. Jadi hai cùng châu ngay lây menurut dari ngakai segi pandangan ada itu bukan sifat baik untuk mendidik aja ada, tetapi itu ada di balik semua itu ada unsur kebencian aja tertanam tuh jika unsur kebencian naudo jejak Aceh yang ada. Mungkin kayak harapan bagi pokoknya kayak siat guys supaya apa? Supaya tidak ada lagi yang menghalangi kayak jalan ada sehingga jalan ini bisa dengan mulus yang mana. Saya hoilung ngacoy. Như indah Permatasari với Molly còn những đây là lỗi như này sự chân những như xây quỷ gì như thế mày chơi. Ngay còn tầm bả la kinh bố chẳng ngay còn tầm bả la là ngay làng xuống còn cái miệng còn kêu mà cái xe cái chồng xỉ đâu vậy còn kalau hay còn gì đâu. Jadi ngay con đó cái xe bả lâu tìm to là ăn chơi coi yang dah. Sebenarnya Pak kita makin tay cái xe kita bỏ cái xe cái xỉ bỏ cái xe cái xỉ đó. Xin cá 10 pun à. Lihat kan ada jongkong doh. Jika lihat kong doh kan, lihat kan, kita samun ada, cái tôi nhìn kan như mun, cái sao mà sao kiểu tôi mày nhíp nhớ chơi chuột rồi. Tôi may kết saya by mau cut aja. Tôi may kết saya by mau cut. Sedangkan kết saya kan orang waras, bukannya dia tidak waras yang ada. Jadi apakah kin hagi mau cut selamanya harus naik buka tuai kim gi atau kin tuai kim gi yang hina. Jadi di pun ngaji kai tanggapan aja. Karena orang yang sehat itu mempunyai pemikiran yang sehat, tentunya dia ingin melihat lingkungan sekitar ya. Pahi balong mai tungsi ya. Kalau hanya cho jejak lotai yang ujung ini nada, ni cho jejak lotai jejak perasaan ini nada, tentunya banji tinya cai chan fui ya dah, ni tinya cai chan fui, ki hang lu aja ujung siu hiban, jangan kau ujung siu hiban. Orang yang sudah cacat fisiknya, ya. Boleh dikatakan setengah lumpuh ya, setengah lumpuh. Sedangkan untuk dia berjalan, dia menggunakan tangannya untuk menopang kakinya. Yang ada kawan. Cái dùng cái xíu này thanh xíu cái kiểu cha cái kiểu hàng untuk lấy kiểm phù untuk lấy kiểm phù xí đó bác giang hiểu hàng đồ ly kiểm phù kiểu yang ada. Jadi cái kiểu cái này cha. Jadi ngaitkan kontak ke video untuk lagi tanggapi dah. Alias saya mau jika intimidasi ya dah kawan. Jadi dia kayak botakin dah contoh buka hanai tin ma. Yang hay còn ngay chỗ đó thang ngay chong si bun nhỉ. Mà đi dia juga kayak unsur ada kiba pokoknya cek siat dia. Si tau cái xin ka benan pun bentoi nin pun ha. Ki juga si juga hak untuk hidup kawan. Ki juga cak nyin lui.
walaupun ki ajong wak juga mekinyan nih pak ajong dah cuman pak ngai kondo pak an geram kondo ajong ini dah coba nyisi oke posisi ajong ini nyong nyi hang san ye nyen nyong ini dah nye cek ki tongkat aja nyi mau pun si mai pun ki kia dia kongko nyi mai pun ki chut lu tentunya nyi cojit cak Nyicak 6 sih nak kayak nyicak pemimpin keluarga dah seharusnya nyi imunnya saya mai mai dong sih nyi mau tiêm chốt nyi ăn hàng thiên si ăn sau belok sui nyi cewek yang kan nyi pun capen do kan ajong hen kalau orang yang mempunyai jiwa kemanusiaan kan ajong hen ya kawan ha kalau nyin juga nyin thoi nyin juga kemanusiaan nyin kan ajong hen ha bila pak nyi itu sama juga kamu membiarkan dia itu pergi dan pada akhirnya kamu mencari kesalahannya sendiri ya nyong nyi tengi chốt nyi chim cái kesalahan này mà ya nyong nyi titi aja ki hang lu aja ki dùng cái xỉu hi mình nổ băng cái kiểu hi hang yang vẫn còn dùng xỉu hi mình nổ băng cái kiểu hi hang kawan ngay bunyi kayak contoh dah. Jadi ngai kan kon ki hang ajong lah. Ajong ada. Jadi lý trạng nhiên cái liệu bắt hiểu hang kẹo đấy là một này. Yang fungsi itu lý trạng kẹo juga me fungsi tak anjana, me an kiang cái kẹo me an anyong kayak. Kalau nyi tanpa lah nyi hiểu kêu tao cái tao nhìn ada. Nyi cai nyi aja nyi kêu không tao. Nhét xe aja nyi mau pun si kêu toh hacon ki dalam rumah tangga ada ki liong kung polai serang get xe kiloi serang get xe dah jadi ngai kon get xe sebenarnya get xe juga hak untuk kayak head jadi bukan me tanpa lah ibu dah kayak me bu ada kayak me mang chon haju kayak surat wasiat pun naik sana ka bu anyong dah selama cái lỗi nhìn cái hết đó bác kia juga dữ chặt khen của cái hết à dia jadi berarti jadi ngay kon ngay theo video đó ngay cho an sedih ngay simpan dah ngay cho an chơi coi yang ini hay mungkin hay ngaji mày đã mungkin bang ngay tetap ngay tại chắc là hay chín ngaji mày dữ trả nhung hiến chỉ cho ngaji mày tetap ngay tại nhưng mấy hình như kawan karena an keterlaluan ada đây ban chọc mẹ an cái gì thì các bác sống hình như juga tidak nhìn rồi coba nyi tanpa lah nyi chiều sang đầu nyi posisi ada nyi posisi hang lu ba nyi kiểu ada nhớ kiểu hang lũ hang ấy dùng nhớ xỉu thì tổ băng này như chiều nhi là quan hệ cái còn trong xí ở trong hiện à được luôn bật jam luôn cái jam yang hay còn ngay chỗ thang hay trong xí dia bạn đi cái juga unsur di sini juga rencana untuk mulai menghabisi cái trẻ yang ini juga unsur pembunuhan yang ini ada kalau ki yang Kisi na bagaikan kinyong hin ma kisi siongok ham kira ke ka lampala lung koko jadi kisi siong do kết chế chồng kinyong hin ma từ kết chế chồng kinyong hin nhất chế chồng kinyong hin han xì nhí góng đi hang đủ phùng bui à chọn một hay câu nè to bay kí gì xì dùng kết xỉu lên nổ băng cái kiểu hắn nhưng nhí cho sản xì như này đó nhưng như cho sản xì như tạm bả lại đó là ngạch khút kiểu thùng như là kinh phu như là đó như còn như cho sản xì như đó như thằng chi này nga lì kỳ bây đang ngạch khút xỉu thùng như là ngạch khút xỉu thùng như nhất xe đấy tí ở đây kim một cái kiểu một bún xì hàng này như nè cái dùng xỉu hi tay cái kiểu hàng này như nè dữ nhiên dùng xỉu tay cái kiểu hàng này karena kisah menteri tak
fisik cái kiok cái kiok dia mengalami kayak kelumpuhan hamto cacat fisik ada kah mau cacat fisik à các phát nhiên như bún xì to lòng ada nhét chạy dịch kít tòng cắt aja như một bún xì to lòng kìa một bún xì to lòng mấy bún nhét chạy dịch kít tòng cắt như còn như cho sản sĩ là ngay thốt siêu chung như là nhét sản sĩ thốt nha đó như kita đó nhét chạy aja hay còn như tí nhét chạy sản phi nhiều hàng ăn năn cô lúa đó như tu membiarkan kicura như thắp siêu kicura chỗ đó như chim đấy alasan lain mah ya kalau hay còn như tanpa ujung như khiang như hiểu sẽ như chỉ mọi đó kemungkinan besar bahwa như hiểu còn như chạy thằng ho còn cái thằng đó chạy như một chút cái như mấy mày như còn ngã lỗ phố thằng còn ngã cái xe phố thằng như mấy mày như một hàng đầu ăn dặn cái như sang thắp siêu cái đó như chim cho alasan này bahwasanya dia bahwasanya như chim kia cái kesalahan pun dia trùng nhìn con à như pun dia trùng nhìn con bahwasanya cái bang thằng như bà muốn kia ơi lọ không di dặn mồi đi à you Satpol PP เลยจอกกี่ได้อย่างนี้นะyou còn Satpol PP เลยจอกกี่เรียกไงมุนนี่ฉันกี่ว่าราศัยยินก็ Satpol PP you ไม่kewenanganหัวจอกเรียกไงจอกtambah lagi saya cáiใจ you เรียก Satpol PP นะ you ไม่kewenanganหัวจอกcáiใจเลยดีละ you มั่ว you หาหัว you เขียนหัว you เขียนหลีหัวจอกcáiใจมั่วcái ông cái nhiều gì hình sẽ gì nhiều hả cái khen mà mang bồi gì tầm bảo là như bà an phải như cái màu xì đó như bà ấy cho vấn đề lên này thì chân con bảo sản nhà như đó bảo sản nhà như tôi mình đi cắt mình đi như bà intimidasi dịch chạy như phá sản như vậy à kalau ngã cái tầng apa này còn đó hay còn như khen như cung phô khen này đúng gì đó như bác cũng hiểu bằng hạt kỳ mi kìa nhé chiếm gì chắc kesalahan lấy mà nhé xe đó jadi cái vẫn còn thì cái này thì là ngay mình nhé này ngay hay mungkin cái này tao cái này đó kita juga dicacin lo ya kita juga dicacin lo ya đó kita berhak untuk hidup di dunia ini ya kita juga hak untuk hidup di dunia ini ya kalau kita mau kada kita congsi ya berarti kita juga unsur juga rencana pembunuhan yang hendak hamdo kita aja dia salah dia kita aja ada dia salah dia ini nah lihat umpamakan ni contoh hoi cimo ya cái nhất cewa cái si mekeo cái như còn như hàng sản sĩ nhưng tôi mà như mấy hàng hình cái chạy đi khen kia nè chín mà cái nhiều đâu à hay ngay chỗ ta ngay trọng sĩ như đâu两班à hả nó như chứ chả cầm manusia này như này nhưng mà nó hiểu trong cùng mấy cái sĩ nhất chỉ mấy đó cái sĩ kiểu chả chỉ bay không chua đấy à như vậy các bạn đang ngay mấy còn sầu cầu bơi à ngay còn đang ăn cái làm trong hiện cái ngay còn cái video đó ngay kia bưng ngáp video kan untuk ngáp video lấy tanggapi yang ini lihat tampaklah ingin bah liang pan hini ini siang ni ngay bah ngay ko prihatin ada ngay ko coy ko cái trẻ đi tidak mungkin cái trẻ đó kin punya tiba yang ini ada mungkin ni hanya banyak tampaklah dia lebih parah daripada dia kah ke depannya ada akan nyuti loh như kan mangsit yang ini sih kong nya fisik kin punya ni nhớ cái xin thị hiện không như mang trả chặt phí sĩ như cái mang chỉ đó từ dữ dịch như là đó cái thiên bộ dịch như đó bộ dịch như đó cái thiên bộ dịch như phun như chỉ liên trong khi này sáng sẻ trong khi đó cái bà tôi cái hàng kẹt đó à cái bù xin aja cái dùng thành dùng liều ngã siêu nó bằng cái kiểu hàng à như xong cái như khen như tôi mấy liên tên muốn gì như ăn khen như cái ăn to lì tao à chè ăn tôi liệt trong cái nhét xe lưới như theo chiều à masa cái xe ada nhân kêu ara xe nhét mùa hàng dia ngai mun ni xe này juga jangan li jiu mùa cái ai chọc gì chọc không gì dần cái chọc gì không gì dần sementara gitu bukan orang stres Ki orang stres ah. Ki pet kong như nào. Ki hanya cacat fisik ah.
cok gelok kong jijan ya. Kepong gelok kong jijan. Jadi kalau kong nyi luai hang hay còn hang nhang các kiểu gắt đi thì bác sal pol pepe cok kia ngay kiểu kèm theo lại hạ cái trẻ đó ngay muốn hạ xem nha các cái sal pol pepe giúp mà kewenangan hỗ trợ nha chế thành phi nhân sal pol pepe giúp kewenangan hỗ trợ lên thành phi nhân nào ở trong nhi ông dịch sẵn thổ lui nhìn ra các chẳng khỏi như này ảng cút hay ra trong nhi ông ra dịch sẵn thổ lui ra dịch sẵn cái bị thổ lui lù xuống bị thổ lui ra các sal pol pp ada chẳng hiểu untuk lấy menertibkan trong nhà nhưng tanpa lại chi tại miền phía đó các sal pol pp đó mau kewenangan hỗ trợ để thành phi như nào đi về hang về đường tu luna đó luai luôn đó sal pol pp aja mau cak kewenangan mau cak hak untuk lấy chọn cái chi dưới bắt pagi chọn đi mau nhong ngày khen lia ở trong ini tambah lah yang kecil dah, kayak luar kecil dah, mungkin dibersihkan dari kayak sal pol pp ya. Contoh cái lượng cung phong không magi đó là như vậy xí à. Cái một pan thịt của manusia này như tambah lah như con ngay mặn này con như đó, ngay mặn này con như tambah lah. Với bây ngay mê nâu kia à. Chứ mà ngay men nấu tầm bả lạ như thằng trước đây ngay nấu cái xì cặp cái xì bát ở trong đó, chứ mà ngang gấp như chạy như là đeo lau các kim chiều trong như là một ban thịt cầm manusia, kece juga nhìn kece berhak juga untuk hidup di dunia ini ya, kece đó, oi shit đâu kia kata sia đó, berarti kita sah đó, dia apa kece han sehat aja di sini còn đó, kia anh hin aja đó, hắn pun ki so ji lau pun ki chiu cha pun ki paksa yang kena ada. Moi kon cái dalam cái tulok lingkungan tulok cái dalam butuh itu đây. Cái setan saja phun po. Mungkin cái ce dah, cái ce ki sit ho mungkin cái ce ba nanti yo sit mo sit yang ada. Nanti mia mo mia yang ini. Ni tak malah sih, ni an thai chui ni tak malah dah. Ngay con đó ngay chiều ngay chuyện hẹn ngay con cái theo video nhí mày post chút thì đấy bún nhìn con đó yang đó mình yêu nhìn post chút bún nhìn con đó ngã xin con bảy thùng nhí post chút nhí bún nhìn con đó ngay hiểu tăng ngã bị bỏ thay nhí tạm bả lại chỉ trong môi trường này nhí hàng sản sinh ngay thốt xỉu chung như là ngay thốt xỉu chung như mọi nhí như kita ngay nãy tiếng sinh ngay thốt xỉu chung như hay ngay chiều ngắt xin ngắt chỉnh theo thầy hier đó ngay con đó trong hình này nhìn đó nhưng bởi lớp một ban địch nhìn ly nhìn một ban địch nhìn thỏi nhìn hay ngay hướng thì trong hình tùy ngay đi đó chỉ mày đó ngay chiều ngay chổ phải sạt lagi ngay chổ phải lo am kian daripada kah kita kimkiwa menderita karena nyi yang hina dia juga ki anyong hin ba ki menyan nih pak ki anyong hin ba ki me ki oi pak kawan masa nyan anyong hin menderita saya lihat saya kayak yang masa be nyan yu liang cak kiok nghèo hang lalu juga xỉu hi tỏ bang ngay cái thằng em mình yu mau xem là anyong hin ni ba mang luôn rồi ni si cái thiên mang po siêu ni tầm bả lạ đang ni thằng chính ngay lịch vậy đó pet nhìn ni hiểu kiệu tỏ masa ni hiểu mấy linh tên pun gitu masa ni hiểu mấy tòng cắt pun gitu ya nya saya jadi anyong hin met kia dah ni tầm bả lạ ni mau selamat đây ni na ni ba an mau selamat đây ni na ini lang này ngày còn lagi baik kawan. Ada harinya untuk saya lihat kamu. Ini cocok dia an mau selamat ya sang saya dah. Cái mấy cháu này khen gì à? Các một cái có tí cái thì nan lo cái kiểu. Tí cái thì nan lo cái kiểu à. Kalau hay cùng nhí khen là tôi mày nhí nhiều đi đích họ nói à. Nhí nhiều đi đích họ nói. Tí cái giống hình. Cái chú còn cái đó sao tụi mày như bún nhớ chế chuột đã mungkin cái mô cận mô sao đã như đó sao bạn hiểu cái may đúng gì à như đó mungkin ham ghi chuột như đó sao thì may rồi như thế nào sehingga cái hàng chuột thì may atau may đúng gì atau hay may đúng gì kita kan ngerti ha kinyan shit may đúng gì kita juga ngerti ha tapi hay còn như tambah lah như hiểu rồi như này như nào đó như kan hàng sản sĩ nhưng masa những tí sản sĩ là vẫn hàng sĩ à như thế nào như cái tí kiều nhìn thổi mà sao như vậy tí hăng nhìn thổi sản sĩ nhìn thổi là bắt hăng như vậy tí vậy nè
Jadi siumi banyak kayak alasan lain magi ya, bahwasanya itu an tegas saja. Nyiba tegas, lihat banyak intimidasi gitu bahwasanya seolah-olah apa, nyecebak bersalah pen salah yang mana. Lihat gini hibu nak kita nggak muni. Apakah nyecebak berkong? Nyitai gilok kong yijan. Nyitai gilok kong yijan apakah nyecebak berkong? Kibat me berkong. Nyi còn cấp Satpol PP chỗ kia ở bên dùng cái dasar hay mày đúng xin mãi dasar lại chỗ kia mãi dasar dùng bui khai dasar lại hi chỗ kia piong kia lo nai amankan kia apakah kia trong shit nyit ampala ada Satpol PP yang angkut nyi na nhưng mà nyi mesos shit à cái thổi li thổi đó nyi cái bút theo thổi còn nyi bên cái Satpol PP lung nyi mọi nhất chơi me hi thổi lui à mungkin kemungkinan besar ngay curiga đó ngay siang pháp đó kia hisit mungkin mai dungsi nyo sama mai pun kisira makanya sehingga gihangan sudah kiconnya agian yo en giboy ya cuman ngay thằng môi chín ngay giboy gi en rồi đó hay pun ngay thằng chín này yang đó kia bà còn ngay cái video yang lấy mấy cái video gì còn ban à như khi ngay nhiều dùng ngay như nào hay còn các cha hiung memang sengaja chongsinya coba mungkin banyak tadi chongsi như nào nhưng mà cái chuyện mà kìa Hàn Quốc hi nhiều Hàn Quốc hi cái kiểu aja gì cái kiểu aja sao mà mày hi nhìn nhầm cái Hàn Quốc hi tao mày nhí cho lo thay nhìn mày hi bagi chọn yang hina abunya chọn to yang baik untuk punya cái punya netizen kon abunya chọn to yang baik bahwasanya hang sansi nhìn yang hina dia ngai mun ni sian ni ka en ngali ki bai sian ngali ki bai ni ka en chut lai da ngai yang di hang sansi nhìn hay còn nhí mo put si en chut ngali ki bai da nai ki si ngai thut siu chung ni ni thằng cái này tạm bảo là nhưng mà ngày hằng nhìn thổi nhìn đó ngày số cắt ngày còn cái nhìn trong phá sa nhìn ngày hằng nhìn thổi nhìn đó các mình ngay sự chính cái nhìn phép nhìn tả nhìn trong đó tả những ngày còn đó ngay juga hẳn mấy còn nhìn phá sa cái những sản phi nhìn ngay sự juga rasa kemanusiaan nhìn dia makhluk hidup kan pun berhak untuk hidup makhluk hidup berhak untuk hidup apalagi jejaknya kasih udah nggak kasih marah cecenya lagi cecenya minta rokok nggak kasih udah nggak kasih marah cecenya lagi wah dia tampala anh nhìn là vẫn sẽ nộp mình nhìn cái ngay mà cái điều gì cái mê chi đâu vậy mà cái điều gì cái mê ham một cái mê ba ngay tình chú dân cái mê juga mau salah vẫn sẽ ba cái chế chút xa là xe cái chế đó chút xa là xe cho như bảo là nhiều chế nha nhiều hay bảo cái chế nhiều nữa bạn các ngay hay còn ngay cái khinh cái hết rồi đó ngay kể cả ngay khinh cái chế chọn hay ngay做到cái chỉ mày đó ngay kể cả ngay ba cái chọn cái ngay mới sampai kan nhìn đều bắt hình nét ngắt chạy ngắt hương thì chỉ mày đó các cái nhìn chồng xí à nhé xong cái như cho mày chi bay nhìn cho mày tiểu nhà mê nhìn ra như xong cái có lúc cái chỗ chắc kiểu cái hi phò tôi ở xí cái tôi ở xí cái kiểu ngay chồng xí cái mà giống như thế nhìn à nếu mà các sĩ nhìn miệng đó các sĩ mày kéo quá giờ chồng nhìn cái chồng đầu kia mày xía giờ như hắn bụt tròn thì cái satwa perlindungan satwa đó perlindungan dia cái kim chiu đó tu hắn như nhìn siêu lưu hiểu lấy đây gì họ mấy còn gì chạy nhìn miệng lấy bún nhông siêu hạt trong hắn như còn mày chi bay boy như còn mày tiểu nhà mê boy à cái nào mình nhỉ makanya cái mê mungkin mon cái gì đó cái mê sẽ sedikit gì đâu bông bài đầu tiên ngay còn cái clip đó đầu tiên bún như đó ngay tặng ở bên ngay giờ hạ kho rồi đó ngay giờ hạ kho trong đó ngay chiều ngắm một chiếc bảy liêu ngay còn cái của chơi cổ bông bài cái đi cho cái hồng chỉ lúa phù gì nếu mà chỉ cho thải sang những đi mày đúng xí là dịch bao phần à cái phù à kiểu như cái con máy kiểu à như con máy rồi chơi ấy mày giúp bài hiện sao à như cho mày chi bài tiểu nhà mê như này giống như là tầm bảo là nhiều như hàng sản sĩ giống đó chính như cái chân chơi á chẳng ai đụng mày à tiểu nhà mê rồi nhỉ cái chỉ nâu ấy cái mày phá sao như giống đó
Kalau ni mai paksa dia li chung chan fui ni虽然kita menga chỉ mai dah tapi ngai kalau ni yang tui yang yang intimidasi je chan ni yang dah ngai kalau ngai sim kon chin thung. Nanti mai ngai sim kon ma ngai chong ngai sim kon dah chin thung lau mai tong ngai yang ni na. Ngai chong ngai chin arang dia mai kawan. Các dịp mẹ nãy chơi cổ mẹ nãy xả mà nó bởi vì ngộ xí cái chơi chun chun cái cút aja chun nó lâu cái xỉu cút aja chơi chun nó trong đây cái kiểu bía dạng cái kiểu cái thầy kia là hát đây liền bắt hình này không hình nào cái mẹ lalu kesian hay quá gimana yang ulang tahun Loya pakai dupa hay kita rencana kita kongsi cái chế à cái chi si hậu cái mày nhục mày đâu lý đâu pha chế đâu kỳ đâu kỳ đâu lui bun kỳ cho cái xin nguyên sang cái mai cái thải kỳ hiong à nhưng mai thải kỳ hiong này cái chế cái phăng tặng cái sợi cái chế mày mang ai rencana khu si cái chế à cái chim liang pan này mệt si cái chế à terungkap cái fakta untuk pun ngai terungkap cái fakta đó. Ki memang yang tujuan dia untuk menghabisi, cuman kita cim ke cara cim toa. Jadi hai kong ki dùng secara kasar bah kita tetap belok ambian. Seharusnya ki aja kong cut lo ya. Kalau ngai cok mau kapan langsung chong si bunyi ki kong, ya. Ngai chong si bunyi, nhưng mà ngai tu有时间. Abi yang aturan tu si kan lai chong si như này. Yêu mau sen chơi jenis cái li, yêu mau tu itu lihat cái si kan mai ambulan aja kas chan fin. Các ấp bởi kêu công cô đấy cô lúa đấy các ambulan Tuhan ấy piang tiêm lại tận các ấp cô siêu kieng hiểu hàng à ấp cô có kêu công cô đấy karena kita hidup theo miệng này đúng sih ya kita berhak untuk hidup di dunia ini ya lihat ấp như chance dah lihat ấp như này chance ya dah kan nyinti tuh dia perlindungan satwa đúng sih dah itu ambulan so ambulannya kan baik tuntut dah apalagi ni kong ni apalagi ni kong ni sok to moka yang hin kon dia yang hang lu ni chong si yang hin berarti kita juga unsur cái rencana untuk bagaimana caranya untuk lesat ya saya si đó các xin ka mungkin bạn nan pun đó deh ha si kan juga ngai karena ngai thu kan tidak jadi masalah ngai thu le yang hine thu le yang lika-liku kan baik masalah kawan ya ngai mencurigai. Tetapi saya ini bukan menuduh anyong hin ada, tapi kiju cak unsur anyong hin hang nyong hin nosia. Cece-nya minta rokok, lako nggak kasih, suruh cece-nya beli sendiri. Mungkin cái himai jan atau mungkin himai mai nosia cái kan mungkin dia pok jan đâu ngai chỉ đó. Kiểu các ngay si mình nhát lại ơi còn ngay mình nhát lại ơi thế nên kia hắn còn ngay mình nhát lại còn ngay mình nhát lại ơi còn như tầm bả lợn nén à đó như tầm bả lợn nén như tụi mày như bị mày cái vụ như 병 hết bún nhát chạy hết như tầm bả lợn nén như tụi mày chạy chi bố như tụi mày chim tấp này hồng bùa như hang sẵn xí đó như tambala kan ando sefo như tambala như kan kepala keluarga như tambala như kan nhất chung thì chỉ mới aja mau chồng các bụi hay là những người cái đó chồng nhing yang à nhá cái hung thì chỉ mới đó chồng nhing yang mà cả nhá cái đó thổ sắm chéo chiêu à Hợp nhất lý dạ sản phui ở xe đó tao mày cái bệnh một cái hết à cái juga hak kok lihat cái buka mang kot thon à mang kong pun như tầm pala mang kong pun masa karena sevo ngeliu chỉ mày à masa tu họ hết à masa khu đó được khởi gì chọn đây hết à như tầm pala như sen gak đây hết cái bu đó nhiều xa lại như nào nhập ba nhà mẹ bu đó như này gak đây hết à này tòng nó nhìn hong như thải xa lại như nào nhất chế ba mungkin ba một tệ tổ cái nhiều người lui à sedangkan ka Aceh Hakaki pun ya cetio pan aja nyi Tuhan kau pun king Pak Chen ini na nyi Santo Agung nyi li kong ka nhất theo nan pau nyi Santo Agung nyi li komen ka dịch liang hạ đó
Như lý comment cái gì lượng hay nhất theo nan bầu nhỉ ngay xí sáu rồi nhỉ ngay sáu đó ngay còn kia trong mình cái chạy ngay chỉnh ạtอย่างđó hắn còn cái gì mù lía dùng cái còn cái gì mù lía trong hen cái chăm tôi tầm bả lại với bóng chiều bóng hết đồ tầm bả lại với bóng chiều bóng hết à ngay mấy ai còn kia trong mình cái chạy ngay chỗ chỉnh ạt như vậy cái chế mà nhà mà hỏi để trả chế như hắn một bún xí trong à như hắn kia tan sa chủ phòn à chủ phòn aja chủ phòn chủ đồ pan sang sủa như này tùy hết đây cái chế bút phòn bóp bút hình kia gặp cái chập nhiều sa xịt con mà kỳ đó chơi có cái chế như tạm bảo này thải chùi như nào như tạm bảo như thải chùi như nào như hắn sản xí như hàng sản xỉa đó như còn như hàng sản xỉa đó như hàng ship linh sản xỉa đó như cả ngã chơi còn à ship linh ngay còn như đó như cả ngã chơi còn như hàng sản xỉa như tạm bảo nhiều như kêu nhìn đó như kêu nhìn ship linh đó như ship linh đó như cả ngã chơi còn à như tạm bảo là cái xé ra cái kêu không to cái xé ra cái hầm nhìn cái sạch lại như xong cái xé jadi hamil cái sạch kia cái xé jadi nhìn nó jadi còn nhiều cái xé jadi dùng cái xíu đó orang yang cacat fisik dia menggunakan tangan untuk menopang kakinya supaya bisa berjalan tetapi dia mengatakan dia itu adalah binatang chung lihat kayak dia kayak yang ini sih ngay này tanggapi ada hay còn lihat kayak perlindungan hak asasi manusia đó như tak balas sih betin mah dia sih juga kayak hukum ah, juga kayak badan hukum hak asasi perlindungan manusia dah. Ini tambah apa? Bensin như mình nè. Như ngay chỗ cái buổi như cái sản tòa cũng thường hết nè. Như cái chít gì cái Q đó. Như lòng sao đó ngay chỗ cái xe vận động chỉ bên như lòng sao cái thường hết con kali con mà. Kalau như sản tòa cũng kan còn cái jiwaan mulia. An mulia dah itu an jiwa besar an jejak manusiawi như dah ngay chỗ cái pondok chỉ pun như langsa như Santo Agung kat Tampala chung hết ngay bề san tuổi thì chậm đi tới atap jap dah chậm đi tới atap jap ngay hong pondok chỉ pun như langsa cái chung hết à ngayคนnhư langsa visi misi tới bấy thon à như food kill à ngay chỉ ăn ăn vào con hay bang ngay chiều nhung hi nhìn mắt tùy nhìn ba định nhìn chín nhung đang ngay chiều chín thùng á xìm con đấy mày chứ bằng ngay mô nhung ấy rasa ăn ke jam tùy nhìn nhung hi nada masa kita an ke jam tùy cái chay nhung hi nada makanya ngay selalu ngomong Lako tak punya jiwa sosial galang dana tujuannya cari untung yang depan mata saja dia kasih sapu tampala marah cecenya sapi berarti tampala kambing juga gimana hay cái chay nhiều dia nhiều xì à gimana kambing à kalau cái chay kan sen chut xe cái chay sen chut xe kan berarti cái chay kan nhiều hả tampala nhiều xì à cái tai sapi à Memang fakta Tampala memang jiwa mulia sering bantu galang dana buat yang mai sudah ngay share grup belum pasti ramai malam ini mấy còn cái ramai aja mau tiếng chuông hay share nhầm nhầm tiếng chuông à mấy con cái ramai Indah Permatasari ya ngay đó ngay con nó lên nhung hi nhìn ba an thật vun ngay chồng ngay pun kipaksa ko yang yang hendak daripada kipaksa nhìn này yang hendak kita còn han mó yang à ali itu cái video này bukti dia dah juga video untuk buktikan bahwasanya
bahasanya gitu kayak jangan gitu kon gitu cek pantauan gitu cek你做卖人啊，用那你想你做卖人先啊，到卖一隻賣東西，你啲啲嘅腳一日幾一日撐嘅，cái gì kí kiểu ba hiểu hàng đồ冇mày ạc đi ba cái gì kí kiểu ba dùng cái xỉu hi tổ bằng gì cái hàng kiếm mấy dịch phụ ba dùng cái xỉu hi kia lấy kiếm phụ à trong nhí tạm bá hay hỏi nhí là các bạn nhí sẽ想ngay bây là nhí想ngay bây xem cả những nơi nó tạm bá lại trong khi nào đó tôi mày ba nhí membiarkannya saya cuti ya theo sinh kia cái còn nhông còn theo sinh kia cái này nhông hin còn trong các kiểu sa xi mình đồ ngay trong nhí chú đó kia còn á các kiểu sa du ma đồ ngay á em muốn nhớ chơi bật không nhìn mấy nhớ chơi bật không nhìn mấy nhớ chơi tụi mày bật không nhìn cái tu waras ham một cái cacat fisik à ham một cái cacat fisik à đó cái tu mày bật không à cái tu mày stress à cái tu mày stress gì nè cái chú còn ma đồ kia mày sao mà nhí tầm bả la nhí chỉ yêu ba nhí phát sao nhí chỉ mày à nhí còn đeo nhà mày chiang hả nhỉ哎，我爱笑是啊啦，你咩啊？就不你给写的你呐？你是你签个咋啦？你好啊？你上两班的没时间在啊？你就爱做人家了的，你就杜绝那两班的没时间在的，是的的，家下为是ปัญหา的，冇要係ตุนตัน，冇要cái lẻ trong hiện đó, jadi ni ba tak singkat tak chiu yang ni sang tak cái lỗ bụng kho à, ni tambah lah mau kemampuan ni na, ngay cầm con ni ngay cầm con ni tambah lah mau kemampuan ni na, sehingga ni tu hang dah fight no. Nyame hansang aja ni kampat kopi ni na, nyame hansang aja ni tu han kampat kopi ni na. Ni alit antosan netizen ni jawab ngay jujur jawab lagi bay dah. Nyame ni kampat kopi mi mo ah. Ni Santo Agung ah. Ni Santo Agung ah, kita ni kong tambah lah jiwa mulia ni nyame hansang ni kampat kopi nyame mo ah. Tambah lah kama. Orang hewa ngay chờ ngay xin ara mấy ngay chờ ngay xin ara cái trong mà cái chế yang đó cái mà cái chế mà đều kim chiu yang chú kẹo yang ngay chờ ngay xin nấu yang này thế mày tuy nhiên cái mà đồ ngay đã biết ngay xin con chờ thùng à ngay xin con bắt chờ đồ xin thùng yang đó ngay mấy chút kỹ bên nhà xin là thùng à long có ơi cuma cho xin là con cái video để mà post đây tầm bạc nhông chết chụp nhiều Hàn Quốc có cái nhiều Hàn Quốc có nhiều Hàn Quốc có tầm bạc chứ là ngài không có cái nhân số nhân này是số liệu cái cái hàng lúa á nhiều Hàn Quốc có nhưng mà mấy cái cục phụ chậm trộn cái cục phụ chậm nha nhiều mình chết nhiều Hàn Quốc có nhưng trong xem không có nhân số liệu á số liền ngân nhưng ở đó liền ngân này你談嘅標版本嘅咧，含佢個橋啊，見有個做在講嘅個，因為咧內中度啊，佢行路沒有，行路因為沒有，永有成長了，經有漲了行道，行出嘅大路先咪話，個真大路先行出嚟話，因為佢行講有，jadi ngay con ở cái xe đi ra đó, xin lỗi ngay con ở cái xe đi ra. Dùng dịch trạng xíu tụt tao cái dịch trạng kiểu ở trong này dùng dịch trạng cái xe trong này thì là phong ơi như thay của dân cái tu berusaha hang kok tapi ba hang kiểu yang hang kiểu tao kok ở trong này nhiều chứ mà nhân số nhiều chứ mà còn ăn mà nhiều ăn thôi chả đi cái tiệm mấy cái đồng rất mạnh nhân vào cái mà sao cái bảo bởi cái sản xuất một cái thằng đó à chứ mà mấy cái người sản xuất chứ mà mấy cái mấy cái chỗ đấy chẳng mà ngắn cái là cái bác sĩ diệt xạ cái xin này những cái xin diệt xạ còn cái này trong cái này sẽ bị sụp của là cái cũng phải những cái gì vậy nhiều hăng mà biết không anh cái chỉ lấy nhiều gì bữa đi sạch ra đâu nhỉ cái như cái xây Hàn Quốc có nhưng mà chỉ với cái Hàn Quốc có chứ mà mấy cái có liệu cái ngay muốn đi xem gì là phong ơi trường liên tạm phá là cái công cái hàng đồ dịch hay cho chỉว่า social 的人啊
nhà trẻ cho như một本事叫醫療乜你叫 pet 嘢係用thế nào 嗰次我就冇去分辨啦，做乜嘢講，正義用淡白用切嘅，咪韓國個數係數料啊，你那咧，你打死本嘢嘅韓國用韓國個啊， mày lý chứ cái không chim cái nhìn gì nè cái chế tao mày bị chút đi dính bởi cái chế đó cái chế cái mày bật không nhìn kí ba ai chủ cái ai con hay cái cái có liệu có liệu cái講咩啊？叫緊你冇叫你不買同，唔不買同事啊，跟讀冇到家人就明啊，cái題路出嚟，你啲咁多當然同嘅，係嘛？其實做啲廠係都係得咗啊。nhưng mà không dia cái chọn một cái như nào cái tí cái nhìn cái mau mày hiểu cô luôn cái nhìn chọn một cái đó điนี่ได้ก่อนยืดได้ยินจบหมอกายยินนะกี่ตู้หันเปลือกเท่าเลยแค่หมอกายกี่เข็นกี่แกะเข็นกี่ก่อใครยังเหรอ因為佢講啲幾米幾四讀幾韓國呢個幾度五出啊，呢個係出二代樣嘅啊，佢叫咩啲咯？而家喺中同中佢咪叫我同學食家咁晚啲勁多咁嘅嘅香龍爭啊，幾熟料嘅嘢啊，勁又尋食家尋嘅，係話，cácกี่ตู้cái nổ xíaจะชุนจิตสะเร็วอ่ะชุนจิตสะช่วงที่cácกันหันบนหาcái nổ xíaจะชุนจิตสะเร็วnhưเสียงcái 佢香龍又爭，因為香港嗰啲大事都見韓國啩。Jadi ini kan skin kole setru aja nih asin bunga. Nhiều lòng tâm cha. Ini kan skin kok. Tapi ngay kon cái chi siêu hàng ada cái sebenarnya gitu oi kiba moi ayong hin pun cái lỗ thay to à. Tapi cái lỗ thay hay dùng đó cái chân cái cho hay không asin bông. Cho hay đấy cái bây giờ cho. Hay chứ nó skin đấy. Mama cái cho nó Mama các mô đồ cái như là mèo còn sáng kia tính cho càng có nhiều à các cha họ nhưng dư pi dư mèo dư pi thầu kia đấy nhưng mà ô chào nhau tính cho có ngang bên cái đây cho nhau biển họ Mama kêu đi cầm cái nào cho dư pi thầu kia như là này cái năng như mấy năng cái kia được không như nào mẹ bảo cái còn cái hay còn cái chỗ ambulan hay ngay chỗ một cái phòng sĩ bên nhà và đi cái phải unsur pembunuhan oleh pak cái nhóm còn xuất nhau bây giờ còn mua xong xuôi bây giờ cái tục một cái như bệnh à cái dần dần nó không là cái đồ ship này cái nó tông cái thằng này đúng không? Bilang Bobo sama Sinar Kong Cipai Boy ya. Cái memang dari dulu game Nau Sinar Fong, cái Nau Sinar Fong tampaklah memang dari dulu Nau Sinar Fong juga gede. Tapi bây ngaju si banto giống sẽ liều lên một tí không? Ngaju suruh ngaju. Mẹ hay thôi komentar à, cái còn lewat à, lùng trên cả Sinar Fong đâu yang ada. Nhá tạm bảo là yang hết ngay này yang gì ngay vậy còn những cái vậy mana sopir bisa orang cacat sopir itu lihat ngay cùng như thằng kawan cái chỗ sai gì nè Ali tidak hay cùng ghi cầm trong gì gì chạy như thế cái gì dia tu ham tu gì cái sengaja dah berarti gì cái pelanggaran hukum ada như cái hukum untuk lấy phản on mà như cái hukum lấy phản on atau như sengaja trong gì như cái unsur như cái unsur pembunuhan yang ada pembunuhan berencana yang ada mau kai trong gì nè nếu tampaknya sih yang phải no tampaknya sih yang phải no đó. Jadi ngay situ dia kemungkinan besar tampaknya likin punya dia menyusun jadi rencana yang mana rencana supaya nyita saya kondornya bahwasanya gitu ancangannya gitu kece ya padahal gitu juga kayak financial không cái punya ngay mày còn không cái punya ngay bác mày còn nhau boy ngay mày còn nhau boy cái còn mày kêu si cái đam mày bác sebenarnya bác meli kopi diam li yang ada meli kopi diam damai dah kayak Polres damai ya kayak Polres damai cuman mungkin nggak papa thang mau masjid ya thang mau masjid yang boy jangan jadi damai sebenarnya me kopi diam yang me kopi diam li damai ngay me sungguhnya no kawan tapi ngay kok apa adanya ya ngay kok apa adanya ya
Cho ngay ơi damai cak nyin ada cak nyin damai ada me kopi dia mak sebenarnya ada hamo cika ba cio me cai lagi ha ngay cak nyin kan damai ba cái pores saya ni tambah lah yang tu me ci bay shui nyin ni men no ai hi abit cak nyin ka damai yang từ hi pores saya ni men no nya pa to trung thung à nhưng mà nó cái đó nhìn bị chân nhà không một cái đó nhìn bắt thằng xịt voi tương cho papa ngay mình cũng như thằng xịt voi ya kawan papa ya tương cho ya kawan semuanya ya kio ngay ai damai gak nhìn ada ai pores damai ya me kopi dia me damai ni còn chi bay voi ya nhìn nó đồ du tin này sao cái chắc ấn độ du lượng chắc cái lượng à xe phần đồ cái yang đó cái gì đồ cái chiều cái cổng bay đó thái cổ thiên thái cổ thì à nhớ những người mua salamat đây bơi đó như xì lấy tiền chỉ là mình nhìn bao mình nhìn chơi过nhà là bao lâu cũng như nhiều số lượng như này đó mình nhà chơi过nhà基本你就讲本岸不难啊你当巴拉你搞被时间来呢hamo nga papa dia han hiểu như chẳng jiwa ke manusia jin biểu dia nyai toto kam kia ki han kong thai boy à chúng ta nhìn bao sebenarnya pak mereka ingin damai chơi kopi dia pak damai itu langsung pores damai nhưng mà chi bay khen lên nhưng mà chi bay khen lên là như shit thon phải là như hắn nan này như nào đấy sih còn cái phạt đó như còn cái video ngay juga giúp yang hiji của yang nào đó rồi ngay cả những cái damai itu me chơi kopi dia mà tapi cái cho dịch theo video cái miền phạ chiêu của yang nào cái miền phạ chiêu à selalu gi kong kita kiang ya selalu gi kong kita kiang ya dah titit Polres tapi Polres Singkawang dia Singkawang Timur Singkawang Barat mela tambala lah mela ni kong alia lah phút chiều chung nha nhiệt thải phiền thuật cung nhiệt thải bông phá mại nhìn nhá nhiệt thải bông phá mại đấy nhiệt thải phiền thuật cung à nha nhí dia amo lý đâu nhìn ba mang ai bệnh gì thì lý đâu nhìn mang ai bệnh nha ngay juga ngay Cido ngay si jauh mulai mabuk oli le Yuli hay cái trong bạn mẹ cái à cái trong bạn mẹ cái ở ở nội Yuli à nhí xong này đó ngay cái như còn cái gì vậy hay còn lấy Yuli ngon cái miền ăn trường ở trong bạn mẹ đó còn ở trong bạn mẹ cái nhí xong này ngay cái như còn cái gì vậy như cái ăn hình chim nhìn ngam như chim ngay cái hả kinh bu dạng ngam như chim ngay anh tôi nhìn messenger ngay hết à ini cak Yuli bukan me ngay còn miền profil trường me ha Coy pun kikon bukan kalau trong Pak Mega itu Yuli thu bukan ngay mẹ nói trong Pak Mega lều nga cái clip gì lầy ở trong ngay chỗ ai undang ghi xong ngay chỉ nhận cái trong ảo ngay juga chỉ nhận cái ghi trong ảo như nào cái anh nhận chìm nhìn ngam ghi chim ngay à ngay không ghi chim ngay à ngay một chim ngay à mà biết ngay là vẫn còn chuẩn tầm bà lai đó như tầm bà lai đó như hăng sẵn gì đó như cao anh đó như thằng chị này đó cái tầm bà lai hăng sẵn gì đó nhà này phụ kỳ giống đó ngay tụi tin nhớ sai mày nổi gì đó ta biết tầm bà lai hăng sẵn gì đó này kỳ sáng gì ngay thút từ thùng kia là mấy là thút gì à thút từ thùng như tầm bà lai như hăng sẵn gì ngay thút từ thùng nha intinya Lung có bị định nhi xong hạt đô là gì mà phụ gini ngay mana season kyongin nhiều là ngay nhiều season kyongin
Tapi hay còn dùng lấy tiểu ngay án hỏi ngay châu tiểu không hình nhớ ngay châu tiểu hay còn ngay án hỏi yêu rồi ngay án hỏi yêu rồi đó ngay châu tiểu một cậu ngay không xin juga loại yêu đó ngay tu châu tiểu một cậu lù khi này tiểu xong cha lù tiểu phun trắng ta này tiểu ngay châu tiểu nhìn bữa ngay đó pun chỉ phát sao tổ rồi nè ngay án hỏi yêu rồi mà đó là cái ngay tu châu tiểu Tính chú ya đã ăn đồ về dụ lia. Tính chú mungkin salahnya ini salahnya. Chú Văn xong, chú Văn xong. Chú Văn này xong à? À Văn xong rồi, xin đặt không? Văn xong rồi. Có điều nó khai luôn có hắn khai à. Có tầm bạc xin tôi cái tổ chợ xe đấy, chỉ cái sử dụng à, bóng phải anh cái tổ chỉ cái xe, chỉ cần xe thứ gì luôn có anh như thế không? Tila, kan gitu pun ke saya pun saya ni lah. Cái ở xe cái gì bữa giờ xe cái xe gì bữa giờ, chỉ cái tí ở mồ nhông mèo nhông, để cái bài nhông kiểu sao cái đó ta mà. Nhiều lah, makanya lihat kiju jikai dasar lah, makanya kong sudah mau dasar ibu ya. Con lihat tengah saya bang bang, saya ingat saya kan si bữa giờ, ngắm mình ngắm Asik si cái si bữa giờ, jauh si namanya Aceh dah kibon ko jauh khu chung mà. Mùa cách sẽ anh thấy ơ, một có.所以ngay前恰二趟檔，食家阿哥都吐羅咪話，姐吐羅梯嚟咁嘛。Cái bóng bạn kêu thế nhông, cái bóng bạn kêu anh nhông, cái tới cái thầy tôi thô xe và giao ấy cho xe và, mấy không? Cái chúng này nha, chỉ chọn cái chọn họ giao cái sợi mô, chắc ô xì cái mấy cái sợi xì bút, cho thầy nhông và, chúng mà bây giờ những nhông là những là gì? Nhưng tiểu ra cái nhông ta đó cái gì? Cái ví dụ nhìn thọ nào thì là phong cách thế mua nhìn thọ makanya mua chạy nhìn thọ đó ngay yang bị khi chuột lại, pha cái tầm bả lại thầy sư phụ cái mày lui bông trong cái nhầm kia cho này cái còn thế nào cái tôi mày kén à? Cho ta đó. Nhưng mà chính người đó mẹ chính người chứ như thế nào sẽ là không kita chỉ chạy như người juga nhưng mà所以你做啦，在冇本事搞嘢咧，食嘅時候啊，冇咪講食嘅食個食物啊，從南邊食嘅食啊。apalagi Aceh kaki pun kita pun yang nak pun kita cek pak cek ya kan kita chop lo khu thoại à. Cái này đúng tiêu. Còn cái đi vô hay quá ngay chiều ngay khiến á là con ở giống như nhìn điều mày. Thấy không? Cái bị giống tiểu ra cái biển đúng không? Các bạn ăn xỉu trong xe chứ không mấy chân gì chuẩn nhau không? Ăn này không? Bạn giống lại phải nhau mà. Các mày gì xí nhau mà. Nhị bà định thì đã những tiểu điều gì không tôi ta rồi. Nhưng mà gì chuẩn nó là nó xào vào nhân ô. Chế phải người. Thì các mày mày lúc cái chỉ cái chọc cái cha như nó có tình chùa nên ngay sẽ nhau nhân. Nah, Anyong dah tidak fungsinya kayak penjelasan kita punya kayak tu setuju, ngay setuju tadi aja bunyinya kayak nosi dia kok khui phong yang đó. Seharusnya jika kan jika ada chọn, jika kayak ini kan thôi nhân điều nào đó. Bây sư hộ kiểu cái tôi cái nhóm năng ngoài còn cái lấy và cái mày còn cái nhân bao cái nhóm lấy mấy điều cái ma tiền của bỏ tuổi mà các bạn hai ngày kiến chỗ này sinh sức mà tới nó hai ngày bị sử mấy trong tiền này. Các bạn xong bạn mẹ ta với các mồi với cho cái chai những này chứ biết đến một cái sầm có ấy không cái đồ cái làm anh nhân chứ mày nó tốt điều nhân nhiều bao nhiêu những người nó sầm mới có những người saya lihat ngay untuk lay kong cái lịch bê kita cái kiểu aja tahu mau mày hiểu như là pan ham gi emangnya hiểu chồng lihat cinsin nhìn mấy cái busin aja siết sao à có điều mấy ông có điều cái điều xây phó đó là nếu mấy chuyện thấy cái này trên nhà cũ chọn nữa nhau là chào thế này có bữa về lắm này cái vấn này punya anak belum ceweknya saya cewek
見咗兩日四貨嘅部啊，咩冇應嗰啲度，突然間講我誒呢傾幾陣咧，有人半夜Thế lý thuyết leo Sinar Phong. Cái cewek cewek cuti ada jin biro ada kita saya perlayanan ba. Mau tuh iya ni sih yang siang ah Sinar Phong. 搞一個五 D 哦，因為搞天你搞做五 D 嘅多就五 D 哦。Jika megong ente, megong tiga ente, tapi ki contoh dia kan lopohan to serang iya yang ini. Megong untuk pun jadi kayak yang hal-hal yang baik dan juga contoh yang baik ah. Kiyong kiểu gitu selalu yang hina cái gì còn nói đó.因為佢又做西幫大上一間四嘅知識啊，嗰四時波，嗰四了，呢個基本上樣都得樣咪有乜嘢啊？你紅馬嘅冇樣乜嘢啊？樣甩嚟嘅咁樣嘅先有啲嘢乜嘢？ Marahin cengkehnya. Anh thấy cô à, có cái con cái chi xèo của món hà cái khay còn cái tùy cái phần bò đó, còn cái tàu cái mày chiêu rồi đó, cái chê bút cái phần bò bút cái cặp bè chập ai nhiêu con cái khay video. Cái này không tiêu, cái này Nah,冇kan con không kita tiêu. thấy tôi như vậy. Cuma呢個 video 影波上嚟嗰個有con ngày còn chưa tiêu. Ngày mai giúp kịp gì con đâu à? Bởi Thời gian ngày kan giúp kịp gì con ngày kỳ trước pun đi đâu messenger như này. bây giờ ngày ấy con nó video con chưa ảnh tó con tiếng cái chỗ đã đây cho nó các bạn mẹ dẫn nó dẫn mình bảo mẹ ta trong hai mẹ trước khi dẫn nó hiểu không? Còn cái chỗ một tổ cái nhân cũng phải điều tra chứ bởi cái tia các mẹ phóng tiền này như này. Chứ mà lắm em có những cái thùng xì ghi à, em những cái thùng xì ghi à. Bên liệp bà chứ bà còn kiểu như pun cái sal pol pepe chỗ cẻo đấy à. Liệp bật không ya bật đen cái mun cái chế bật không bật đen à, nhá mau. Các setru ai những cái mun cái hay bật không bật đen kiểu như pun cái sal pol pepe chỗ cẻo à. Lihat ngay mun chứ là ngay pertanyaan yang thì chứ là sẽ là không. Các sal pol pepe chứ mày kapasitas untuk chỗ lên sản phẩm như nào. Chết mới phải con. Nhưng mày khen lít là đã kiểu gấp sao còn bê bởi chỗ hết kia. Còn ngày bữa không có video đó con chưa đâu, anh nó có con tiếng, tôi bảo mà nhộng tiếng. Nhưng mà cái mà cái đồ xịn kia都phải giống như nào. Có điều đấy, kita đây á, cái nhân số liệu đấy, cái Hàn Quốc nhiều Hàn Quốc có à, nhưng cái Hàn Quốc giống mình 80 bên kia nhiều Hàn Quốc à, chứ mà mấy, đi bây giờ cho có tay đấy, phong hiểm à, cái nhiều trong Hàn Quốc có em nhiều, Hàn Quốc ấy. Nhiều Hàn Quốc ngồi sầm kia, sẽ cái sầm kia, chứ vậy à? Makanya tambah lama masih stroke kok. Cái bờ này nhiều liều xong cho kia mấy chứ đừng cho bạn nhân số điều kia khổ ấy. Sẽ các anh xong theo số theo nhiều đầu anh, sẽ cái sầm kia rồi. Hai, cái nghèo cái bác hàng lũ ba, chứ ba trong cái phỉ cung hàng lèo, chứ trong cái phỉ cung hàng lèo à. Có lần như chị em cái cô ấy, đừng thầm cái biếng bản tôi cái cô à khéo, cái số đầu liền anh này, cái con ngoài đó, cho tôi cái nhiều cô đó. Nah, saya lihat dia. Soji ada. Kisi này bị chồng kia không hiểu à? Cái này toàn cái nhiều ở đâu à, nhiều ở đâu à? Hàn Quốc có. Kinh hà, lý hà đó, cái là chồng nhất trẻ à, sẽ là phụ nhé cái trẻ thì ba cái chỗ đó. Thế đó, nhưng mà mà tôi cái chuyện đó, cái một cái nhân thủ thôi. Còn nó tới cần của nhiều. Cái này không hiểu. Chỉ cái này không hiểu. Cái clip này mà kia như gì như là lý giải nhìn tụ phong phiền mà cái tu sang đó đấy cái dùng cái dùng trả xíu đó hắn hiểu cha cái kiểu hòng này lấy kiểm phùa như thế nào trả kiểu phong phiền à như lượng ban hỏi nhau mệt kia như thế nào lấy gì hay còn lấy untuk jika dasar dari jika perlindungan ini kan hak asasi manusia ada kisi ba dia tambah apa chỉ trong một nhìn như bà cái họ mò trong lấy bằng lấy cái men gì hay sao mà như kiểu như thế mò và như xây cái đó như cái xe phổ đấy quả cái xe xíu thật xe phổ đấy quả biết tầm bảo là mày mang cái xe cái gì tầm bảo là đấy bỏ cái xe cái gì gì đó đấy cái hả
cái này đúng tiêu. Ngay curiga selitit, ngay curiga, lebih ngay kan mi kon leban lagi fitnah ge. Ngay curiga selitit, jadi kan sin Cái ka mà menan con cứ lắp, cái này sai con cứ lắp cái còn là bây giờ mèo còn mèo còn một phút phút hồ trong cái nhóm những người做很người做到邊個啊？個啱嗰件事啊，就500米得啦，睇人哋我係傾呢陣係嘛？頭用嘅對應做嘅做晒人，根本係日本啊！我嗰個對應做啱仔人嗰個嘢哦，係嘛？幾方便？傾呢 Hmm. 陣 À 乜 thế 日 lịt 本啊？đeo. 日本咯，Kalau hay kong 係都hang do liat yung he lu sen yung hina. Untuk 係。lay 想個羅五又過路出啊，傾呢個啊，係話幾咩人出嚟看人有冇有？人想啊，原來有平見咩講冇？來佢幾咩出嚟看熱睇嘛？看天，即係咪 hay 全 là. 多用很方便 Di ba mang kon 啊？chung 佢點 ket 樣啊？sinan phong ay. Sinan 誒 phong. Hay kong chung ket ada ka ap keu kong ko lu de ambulan kan tu siken ha. 嗯 Ka ap ay ko chiu ada ka ambulan ko yi fan hang à. Ka ap juga yu thiêu miệng à. 誒冇 Mana nhi hồ hồ theo chân kiểu tầm bala quán kiểu hay có ngay chỗ ở liếc liếc ở mù lan đấy à tao ngay chỗ cha đấy ngay làng trong sĩ nhỉ à 個我 bởi 啦 như 我啦，個就係你咪做生意你可能忍人，你咪係幾個嘢都要變開第二個，係嘛？加上啲人都落白咩都啊，前人最得肯明得咩多啊？見我過路呢真呢個啊，係嘛？hay 即 là 係方便啊嘛。cái nhìn cái nhìn đó han pa cái mà chết tao cái chung cái mà chết tao tính hết à nhưng bởi chỉ chặt lọ bạn mấy năm cô lùa sư mới cấp pin nha cấp polisi đó ra ba cái lọ bạn mấy cô lùa cái trang hiểu hàng à bây giờ nhìn làng xuống xí ra trong trong sĩ nhân 真 như 係 bật 我 được phong 睇，lên 真係看淡薄，講不要講我恢復頭位，隨啊，隨啊，特別人呢邊上麼？邊個？ makanya Yesus lihat kong lung lihat Triều Sen lung ra tapi ngay ngay kho đầu ký trong từ cái trên ngay 我可能 hiểu 佢講得係收視部分嘅收你看啲 video，你看舊年就難睇過咯，我冇 hay 睇 quá 過，ngay 因為 chơi kho đầu 本呢啲調晒已地特辦得都要調晒啊，就講我調晒仲係弄錢樣啊，個真正財地嘅嘢影拍嘛，就講樣辦得晒因為咪因為呢度咪有啲人用冇泥開啊嘛，冇泥開嘅。mày chơi leo sẽ là phong như vậy nhàn mò chung nhá nhìn misalnya lihat posisi bon ko pun tambah lah yang ini ni tambah ni memang hang ko lihat posisi kan cho sẽ là phong係咯，hay còn cầu này cầu hết ghi hiểu này cầu đấy cái thiên bún nhì nhì ấy mò sẽ là yang ini我就 gimana tin à 誒，個唔係看佢做晒影啲做啊，唔係用兩香兩托個，佢搏佢第上角去緊，佢搏佢上角去啲啊，啲啊，呢咪講年漢，年幾 mau 數 có 擺 liều 度 có liều 上 trong 啊， hen 搏一 có 車 liều 又高 khi 啊，hang đâu ký hiểu hiểu cha lúa à cái tôi là 啊 muốn 搏 chặt 係搏，唔係杯計弄幾又高，用緊磨雞又高，佢話咁過嗱，佢就我調晒，佢我作磨雞咁個，bisa bagi sedikit rezeki à nhưng lúc sih kata santi layar dar jadi nhưng sih pun rezeki các kilo cái phu khéo à cái phu khéo ấy đi ba cái kiểm mình chiêu hi nhưng pun kiwa sama juga ni trong gì 嗰度咁嗰上街上街同埋正樣正合樣文啲應係冇人樣啊，佢即刻5分秒啊，chia sẻ 係啊。tetap union xin chịu union tiểu xíu chứ mà cái thành phơi nhưng mà cái thành phơi coi cái xoay xì ba liệu xếp xoay nhìn đèo 做乜人使事都俾過苦啊呢個，呢個 theo anh nhung mungkin cái bản tiết hết đó ba cô shit sang nhu hay còn dibandingkan thân đồ tầm bala cái thành phơi aja kita satu warna như giống aja như tiwa 啊 hay còn cái khủng bố hết ba cái cô苦dibandingkan hay còn thân cái bản tiết jompo ba mungkin cái cô phân hi nhưng bây giờ dia ki mau pun si hang như cái rawat ki mungkin như naik terapi ke ada như cái hituli ki yang na ki ko phân hi như naik terapi chứ kau ki hang atau yang pan dia mungkin han hiểu puli chọn hi
luôn ngay vui xíu không? Ngay vui xíu Không, à? không. Oh, Ngay mau vui si Jen. luôn. Ok à? Được. Mau si Jen. Kalau hai kong kece ada naik pianglok kai panti jomboy dia, mungkin ada. Ini kan Pak Ivan aja culi di itu jika hak kanyin aja. Pak Ivan sih mainin. Fan nhìn kan ki bersih culi jika hak kanyin nak. Ki bersih tiêu tan long, ki bersih các bạn lihat yang mana. Jika si mang hokong memvonis jika yin fai wa. Jika mang ho memvonis jika yin tu an fai. Tapi ki ju bersih so jika jiwa sosial lah itu an thai ada. Các chim sủi aja như con các bạn phải là cái bún xì ba những cái chuột nhìn cái lọ mẹ yêu tao đó cái này chuyện tao lý cái này sang cái ba cái bún xì ba chuẩn cái bụng khai à ba chuẩn cái bụng khai à các bạn phải là như một cậu sao nào các bạn sang hà chỉ cái nút đồ kia mày chút tetapi dah tao phải chỉ cái bởi mua bún xì cho chút trong cái xì chín bún nhìn con à lấy bảy phần cái phân nhìn ya kan Pak Ivan juga kan mau Ivan aja lah. Tapi gihan pun si tampung jika hak kanyin nah. Berarti ke jiwa sosial ko thai bila tampala. Ke jiwa sosial ada. Jika mai kong ki tambu salui atau kakak lele jika mah hokong ter anjana. Tetapi ki pun si mengadakan cái thổ lý nhìn thổ lý yang đó cái bổn sự tiêu tội đi chạy như là yang đó tao lý kinh bui gì đó cái tao nhìn khỏi như juga xịt mồi sao xịt phòn yang đó xịt bùa sao xịt bùa yang đó saya lý tiệt leo kawan sa như còn hiện trên nét tầm bà lại hàng chút đây sản sĩ đó này giáng sinh ngay thuốc chiều chung gì à mọi người ngay mấy con sầu có bây tầm bà lại đó này kỳ giáng sĩ đó cái hàng chút sản sĩ đó ngay thuốc chiều chung gì à đó tôi có mua lỗ nói à cái cái sông ảo đồ lý sông ảo mình lý sông ảo đồ ôn sông ảo như con các bạn phân hàng chút đây sản sĩ tao mày tao kinh bui như vậy ứng sĩ cái những cái sông ảo nè như nhau sông anh chả đủ hậu mà nó chỉ có thông tin ăn tao bên kia kèm hi à sekali thông tin aja tao mày ăn tao punya Pak Ivan kèm hi nè như cả ngay jelaskan ke litit aja tuh hoa ini sih jelaskan tuh anjan ngay alung cinta ngay langsung spontanitas ngay langsung sekamat ya kalau dia kiang nhìn tao mày chỉ có hak aja các Pak Ivan kèm thiếu gì nè mungkin fan nhìn nó mòn to à fan nhìn đủ gak mòn to đấy fan nhìn đủ gak mòn to đấy Pak Ivan nó trong đó itu mama udah ya lui ba thì nhiều muốn thì tapi cái jiwa sosial của thầy tao các fan nhìn bởi mỗi mày ăn to lọ cái bản địa thì tại giống thế nào dia như gak ngay si sen cải xịt lấy sen bưng ngay thằng giống thế nào cái fan nhìn bởi mỗi ăn to lọ cái bản địa sosial tao bởi chỉ cái thông nhìn bởi ăn to cái gì là cô thông những ăn tốt cái cả kỳ đi mãi rồi đó ăn tốt bây giờ chậm xíu gì lại giống thế nào à bây giờ cái hiểu kia mà cái fan như nó chậm muốn ăn tốt lọ cái bản tia như ai sống aja giống thế nào như ai dùng nhớ cái nổ xì sống kia giống thế nào apakah cái bây giờ ngay của ngay bởi salah ngay bởi salah chỉ có langsung cái bản tia chạy aja giống thế nào buổi sosial của thầy nào hay buổi sosial của thầy thế nào như nào hay lihat fan nhìn của thầy một cái sosial yes lihat fan nhìn aja cái bổn sự siêu lưu gì rồi lihat cái hak aja nah như siapa aja jika mấy con cái kemasukan cái keuntungan jika mấy naik son kalah cái mau dùng jika naik son đó jika naik son đó juga mau dùng tapi jika cái jiwa sosial buổi của thầy thế nào như nào jika cái jiwa sosial cái hàng nhìn thầu phút pháp liệt đi đi đã hàng nhìn thầu giữa phút pháp liệt bây giờ có bây chắc có thầy giống như nào hanya Pak Ivan sendiri yang terpilih makanya ngay còn sekali nhìn bởi bổn sự kiểm thì cái fan nhìn mò xem nào sekali nhìn bởi bổn sự kiểm thì có trụ nhìn mò sekali nhìn mà
họ cái bản tí bởi hiểu bún xì kem hi lấy cái mantula mô thế rồi như thế nào tapi kiba bún xì kem hi đấy chỉ là hak aja nah chỉ là hak aja begitu Yoset cái ulang tahun juga jiu mai东西jiu à nhiều bún xì trong cái giống tôm à nhưng mà họ cũng phải kiba sikap mau hukum faiki ba mau hukum faila pai ba na ni pun si chong ki jong to mo sana ngai pertanyaan anyong hina ngai cái pertanyaan tu anyong hina liha ni khoi khoi di kai di si ko panti sosial ataupun panti jompo à ni pun si chong pai pan jong to mo à chỉ có hak aja pot thai sui ba itu dah yang hina cho kai video walaupun ni kong ki konten juga mới cho mấy tapi ni pun si semua các mantula phải chim đầu ni pun si pagi chút mua ni cho trả thông ni pun si para mantula chút mua xe là như thế nào ni cho trả thông ni pun si mua pa đấy cái cô chút nhìn chút pun si mua ni cho trả thông ni pun si mua pa gì chả phân nhìn mà chút là được tapi chỉ cái thông ni nó mới kiểm chữ gì rồi à nó đấy bảy phân ada bảy phân tidak pandang cukup makanya dia jiwa sosial dia harus cincong jiwa sosial ini cái tự nhiên ai cần phi thọ sale đấy à trong cái hàng những cái hàng jiwa sosial nhầm cái hàng chơi à nhầm cái hàng chơi aja hàng chơi ngalin à như tao nya pa be hết đó nya mẹ be hết đó như bật be piang như bật cẳng kẹt bật nền ngam đi mày chi bay ở bệt còn hồng chiêu còn muốn đâu dari thiên tặng muốn đâu tả lót thì nhut tả lót sạ lông khung tuổi như phân muốn à muốn chuẩn lót cái săn theo những đi mày tả lót đi bị thải hồi tuổi xin bây giờ hay bây giờ chít bạ chiên đâu kiểu như muốn thải chi bay muốn đâu ăn kiểu như mày tay gì dàn à để đồ nào sẽ lấy xin bạn theo cả em mà nhìn na dùng với hiền à mẹ tay gì gì à để đồ nào sẽ lấy cả em mà nhìn dùng với hiền như chẳng còn chiêu à như cái trái còn à như hàng sản sĩ nhân như cái trái còn à cha như thế nào ở cái như hi mới cái gì lâu liao hả đi bơi đi cũng đi mày nông sen to liao như perluasnya kayak usaha liao dia kayak bujit pufure komplotan dia kayak beheran ni beyo thai phát tan ba jin be ni jung lo dia kayak ni tu jembatan dia ni memanfaatkan dia kayak dia kayak situasi dan juga dia kayak kondisi ketika kita ingin hiểu xong xin tội nhi pun juta foto-foto như dạng ai nó muốn phim nhé chít bằng thế này ra dạng đều muốn ra cảm ơn họ dạng pun chít bằng trên có lượng bao mì như hấp endo mì dạng xong dạng muốn ra dạng đâu đó hai lọ thiền chỉ lọ bố chỉ đó hai lọ là liều thôi đó hai lọ thiền dạng gì à dạng chứ dạng đều nhà mi chia dạng nhà mi chia thuê nhà phiêu phí nhà ni sungai lala li tidak ada. Kadang nhìn hang sosial ini dia sungai lala li tidak mempunyai kawan. Ni sungai lala li ngay kampung tu lihat, nggak lalanya aja menyong hina. Như thế cái nữa cái chỉ như miếng chỉ như tí mày chi bài pin một pin lo cao bóng phi phùng ngừng đâuอย่างthế pin ra đâuอย่างthế nào các cái giáo viên phải sẽ cái còn cần phi thọ sao à kiểu sốอย่างcoอย่างsố co như bật bài phèn như ốt thêm nhậu mòอย่างnhư ốt thêm nhậu ha như ốt thêm nhậu gì nhiều nhá kiểu này kỳ siêu nhiềuอย่างnhư đâu đi bài bật máy đi bài lụm bu kẻ nha nó cái còn kiểu như xe photo máyอย่างmuốn para ngay như khi khơi hỏi cái ba cái mấy bài kêu xía à hỏi cái ba cái mấy bài kêu xía à như thế cái bộ kiểu to lòng kìa mang đi kiểu ngay bún như chít bằng trên nào bún tiểu nhà mấy chiêng hả như cả lục thiên thỏi vậy là ngay tân sang cái áp hình như các thỏ cái xa con chỉ cái chân sùng liệu phổ chít bằng trên ngay chỉnh trái ngay tu hành chip tới đây nhưng mà lui bún như nào tụi mày lộ
落波子啊，落拿了台啊，落了拿了台的，落了拿了台的，还那落田江去，落了田江去都还落田池了啊。chỉ bay à còn ngắt chơi à tham một cái dịch vụ của nhân đang mấy còn kia người ta chén hút thải bông pha mà cái dịch vụ của nhân chén hút thải bông pha mà để mấy là hăng ăn lia là lấy mày thút chiều chung như là nói là thút chiều chung như sau rồi như em ABT chọn ngay à ngay lip ngay 10 chút à nhưng các em ABT chọn ngay à ngay một gì xa chút nhé xin cá rồi à nhé nhung không tụ biếng thật cái tôi lui à, bà đi nhé lui bị lôi à, nhé cho em một cái, nhé cho em, nhé bố ba cái tôi em à, nhé dịch nhắn đấy, nhé dịch nhắn đấy, nhé mày trung chiếu mày đất cái tôi giống thế nào, nhé còn chút bữa ngày thằng à, còn chín chủ lại ham một cái ba, dính biểu các đồng sĩ đó ham một bu một phải đó, nhưng mà họ cái chúng ta phân nhiều cái giống thế nào, à kiểu là dịch, kiểu ông ấy xong xin tới nhà luôn, thì là ngay dịch chạy nhất ngay tập bên sampai theo như nanti dah như sama nanti nah orang Isong senior à cái sao như anh đó mày phong hiểm gì à phong hiểm gì mày khi chất gì phong hiểm gì cái tập bên sampai theo leo cái tôi lui những cái bà cái sampai theo nó xây chuối à thuê cái bài bùi gì à thằng này như đâu nhìn ba hướng thái chi bay à hướng ngã chơi ăn hướng đỏ à hướng ngã chơi đó ăn hướng đỏ mà nhỉ hướng ngã chơi đó ăn hướng đỏ à cái lưới được thăm bu thăm được siêu à hay còn như vô lưới chi bay à cái đèo nhà mẹ à cái chỗ đèo xì nhà mẹ chi à cái thằng như thế này còn nhiều vậy á nhiều những cái kiểu bị nó sợ như nè vậy á đèo nhà mẹ à vậy à mà như sau rồi như apa MABT lai dah ngai si ngai kau mai sayang dah terserah ni untuk lai pikir mai sa yang kena masa tersinggung dah akan pergi lai ya masa tersinggung dah akan pergi lai ya ngai còn cái thăm bùa đâu mấy ngai còn cái thăm bùa masa tu umpa ABC từ chết à ABC từ chết ngai còn cái thăm bùa cái du group gì à nhớ mấy họ mày trúng chớp bạn à mày trung trước bản thì Africa lâu à mày trung trước bản cho à bộ lôi song thiên thì hiểu bấy đâu à chứ còn mày thấy chi bấy cho con hả à một ngày ba mày còn như đó sao hướng định mày chi bấy hướng thấy chi bấy à như hướng á xoay á hướng bỏ à hướng á xoay đó mang còn có ba như ngày sân xoay ba ngày ôi anh định cái ngày còn đi chi bấy à các bạn nói anh định cái ngày keng mày chi bay mua vô bằng ngày keng này à là có nhầm cái song hà lip đi là có nói đây nhầm cái song hà lip ba cái như chẳng thiếu gì xoay để xây cái như chẳng thiếu cái group mana pun dah như chẳng thiếu gì à bao mày nè ngay còn có mày trung trước bạn này à mày trung dơ bằng hải nha cái hăng đi hăng ê cái sao có trung dơ bằng có ở xin nạt phong có rồi ngay tao li buổi chiều ha li buổi chiều địa phố kia ba nhiều hàng ở lấy cái đồ nào tôi rồi lui lấy đồ nào tôi đã li tôi sao ba phun gì ba chết bằng chân muốn trong muốn tận muốn giáo muốn ấy muốn chỉ cung thầy đi mày à thầy ở đây xiang mày xì chết mày xì kiến thụt xe mày nhân phong ở bên đứt nhà bên hết ở nhà muốn phay gì đó hồ đâu cho như còn tiểu nhà mê chi à hăng sản sĩ hăng tiểu nhà mê rồi rằng à hăng ấy tiểu nhà mê hăng như hăng sản sĩ hăng tiểu nhà mê à ngay cần đi à cầm chị cầm lôi mà sao lấy cái mũi giờ đó ngay tụng phà mày sao lấy ngay phà ngay ấy thu được cái ủn xuống tàu chiêu à ngay thu được cái tàu chiêu đã đi giết tàu giết bá tàu giết ngay thu chiêu kia
Ni kong ci bye-bye kong pukimaan kau ba. Kau ngomong be nggak ang masuk di akal. Kau ngomong be pukimaan kau. Ayong ina. Terbukti minuman Lungko malam ini barang bagus. Makanya memang ngay cầm con lý gì bơi ba ngay cầm tiền cái dampak ngay cầm tiền cái resiko à. Nhưng mình nói ngay kaleng mà theo Santo Agung cầm support ngay luôn sih dah Lungko gitu nhưng mà balong áo tăng gitu ngay kỳ bún như dịch đường sắm bạc chen gitu như mấy chiều mấy đồ cái theo tiền này là gitu. Kalau saya nggak ketua sih Santo Agung sih nggak ketua pak kawan. Makanya yang bongkar cuy gitu, kí còn tận bongkar tuh bongkar pak. Nggak ketua tahu tận bongkar tuh nggak tuh bongkar cuy pak. Yang mai. Nhớ mấy nhìn ngày với kiêng nhỉ kiêng mấy tung xì nhớ mấy nhìn mà nhớ nhìn ngay bị cùng nhân với đâu à các bạn ngay bị cùng nhân với đâu à malam ini Lungko kayak minum 70% punya shot nah dia đã chu kéo cái dịch phụ này kéo theo kéo cái dịch phụ này xì thông nhân shot xíu à bay siêu sih makanya yang mai apalagi cái tầm pala yang hết pasal kece nghe thức chịu chung kia là thức chịu chung kia hàng sản sĩ cái dịch phụ này hàng sản sĩ nhân chỉ bài bằng để bị ngay của khu như này ngắt chơi như mua hàng sản sĩ mua sản những cái lối cái dịch phụ như là hàng sản sĩ mua sản những cái lối đây còn ngắt chơi như thầy on nó thuê nhà phiêu phí nhà thuê phiêu phí nhà shot jangan kasih kendor makanya dah ngay so hargai Santo Agung Leong Pak Cena daripada dia menutup jitkai kemunafikan dan juga menepur jitkai kebohongan dia ngay so terima kiểu Lungko ngay punya Leong Pak Cena sit chịu yang dah Makanya rekening Nyi Kibun ngay so terima yang ini lui pak. Daripada dia berpura-pura berkedok untuk mencari jisigong berjiwa sosial tapi hanya sekedar bertopeng dan juga berkedok lah yang ada. Mereka itu tidak ada memperkaya dirinya ada. Hai kong kimo korupsi ni punya kayak Pak Lina, ngay pui kayak Pak Lina gì ngay trong pui, pha mà sai, pha cái trên trung chiếu bản này nhén, pha cái mày xả tê nhén juga, pha đó, cái đó chứ cho mày chi bay theo lô, chứ cho mày chi bay theo lùi như nào, hamo mungkin kemungkinan besarnya, gitu, nama họ trên trung chiếu bản nhén Ki đầu lý kinh punya dah ki cido an mau an hebat yang ada thuenya tiểu mẹ mungkin kita nhìn dah tujuh mau dah ki sale chin sale sau tu harus clear dari lên yang si Chin yang ada yang penting tak phải cái beng gì thuenya phiêu thuenya như chim ngay à ngay em phải như pin mô piên pin ở ông phê hồ ngày mô piên yang đó pin cái mô piên phong pin ở ông phê hùng dịch xỉu功夫dịch chỗ cả là tây dịch xỉ bút khung ngày xỉ lát đây đó dịch xỉ bút khung ngày xỉ lát đây đó như nhầm cái tuổi ngay à như còn ngắt chơi à như tôi như thầy bông pha mà ngay còn đây như thầy bông pha mà tụi mày yang mày chỉ bay ngay phải như lượng bắn nhớ mua lượng bắn pin à bi có đó phải như ông phê họ ngày chủ ở đó nhớ mua pin lượng bắn pin ở đó ngay tu mấy kiang ngay ngay dịch tiết ngay tu mua chút à
Jadi dengan mocu nah. Tapi kalau ngai chanyinya siap campur ngai chamo sen yang mana. Pun ngai chamo ah. Ngai gì xin ngai kan khổ gì cùng mày chúng cháu bạn mày xả tè. Mày Indomie miền juga khổ gì. Ngai còn mày đúng xin ngai sang xe. Ngai sang xe. Ơi mày chúng cháu bạn. Ơi mày xả tè. Ơi mày Indomie miền. Ơi pin mô pian. Ơi pin mày chi bay pian này yang mày chi bay pian này pin ini dah urusan saya. Ngai urusan lalu siapa yang merasa tersinggung? Kalau merasa tersinggung berarti dialah orangnya, ayo dialah yang sebagai tersangka, dialah orang-orang yang korupsi yang paling besar untuk memakan uang donatur ini. Cái mày chỉ bày thuê nhà phê nhà cái mày chỉ bày ngay cầm lý khí chùa đó là ngay cầm lý khí chùa đó ngay cái mày chỉ bày cái mày dưới mày nung siêu ngày cái mày ra kiểu trong tuần tuần lượng bắn hăng đỏ giống như là kiểu trong tuần lượng bắn hăng đỏ thiêu à thiêu tụ thiêu cả đâu lượng bắn hình lượng nhất thiêu cả lượng bắn thiêu đó đâu ngay tu hành đi à nhất thiêu cả lượng bắn thiêu đó à nhất thiêu cả đó các kiểu mày trong tuần về phiên trong tuần đâu à như tao trong tuần kiểu đâu giống nha juga mày trong tuần kiểu yang jadi ngay ba chân bunga đi chiêu yang nhưng mà nhảy jiwa sosial yang ngay có phụ bảy văn à kim mày còn cần phi thọ sèo bảy văn tụi mày cần phi thọ sèo kim mày còn con như hè lá chi con như hè phân nhìn con như thong nhìn với ba chữ chuẩn nhỉ bảy văn của user cái đó rồi kèo theo kèo chú kèo cái dịch phu phụ này xì thông nhiên như cái tây còn à nhầm cái tây còn aja hay còn ngay mua bún xì cha chút kia đó dari mày nhân phong tao mày nhân phong đó ngay bún xì cha cái asset cha đều chiêu à như cái ngay còn đó ngay bún xì cái này cắt của là xì đều chiêu à chứ là tao bây giờ đó như này ai chiêu chút lấy nhẹ đúng không nhỉ asset đó ngay bún xì cha đều chiêu à ngay mày nhìn các bạn ngay xí mê cái nhớ sao còn có siêu nhìn mà ngay tí nhớ sao thăm vui như này hồi như ba menunjukkan bahwasanya itu jejak hang le san thoyong na apalagi contohnya tampala yang hen trên này như cái liệu chit bật nhân mô tô sẽ giống như chỉ phiền ngay sedangkan các cái thầy cùng kèm thị dưới như thế này bột chỉ bongkar kia như ngay bongkar kia mà các kèm thị dưới này phá kêu ông phi không phá cái mô bên nó mình pin đó jangan bột chỉ bongkar kia tapi ngay bongkar tadi ayu jit kai kebenaran này tapi si jauh kong do saya jujur ya dah hay kong ngay mô bột chỉ bongkar nhìn dah nhưng mà sẽ ngã lùng chi nó ngay phiêu gì vậy nhưng mà sẽ ngã lùng chi nó hay là cái đó nhìn ngay đi tapi ngay chỉ phụ ở đó chơi sân kiểu dòng thị phong đó ngay chỉ phụ đó mình đi kan dịch khay ya sao đó dia cái bản đi dòng bó chơi bảy văn tùy dân cái cho dịch khay gerakan à chỉ cái thong nhìn hạ cái nhìn đó beri putih ya masa sih yang nah cái đó nhìn mun padanya sevo hẹn mò nhé sevo bởi đi được mới bởi tuần mò đi được ban hình đều hả rồi nhé cái sevo đi ở bị nhé sevo đi thì ngay kêu kia cái phố bởi siêu còn cái phố đó chun cái sama gì bởi thon hiểu à có ngay ba lay chim nhi yin bây giờ đó như khai laporan kiểu như khai laporan nhưng mà nhà có bạn cũ chơi đi dây săn tụi đấy đó cái hay mua có hay kiểu cái muốn nhà có hay mua nhà mình như tí cái dây săn tụi hết đó cũ bởi xí ba hết muốn mà chỉ phải muốn tiểu nhà mình interogasi như mình nói như polisi à như mình nói như cảnh sát à
你们都你警察啦，飞过买啥？飞过买啥？你怎么飞过诶？你们都你警察啦，厉害的，烈火吧，烈基本公道的，基得到只平中啊，被不查冲来讲啊，被不查冲来讲，operasi ba kita lu operasi ya. Oh, misalnya lihat put cacong. Dia si me put cacong naik rekayasa put cacong kawan. He rekayasa put cacong mungkin kan jika apa tertipu ya, jika tertipu ya, kamu tertipu kan. Lihat me rekayasa ya, oh lihat put cacong. Ali tu jini mau bersihkan itu. Jika tu tahi Singapura atau Malaysia oleh apa itu 57 条saya jual, sedangkan ahli de dana yang terkumpul itu udah lebih dari 500 juta. Chẳng 57 条kan bây giờ còn đồ tỷ đồ mấy đồng xí này hả? Như tôi nhìn kiểu, kiểu chế nhận thấy cổ như bật nền ngầm rồi đó, bật nền ngầm như thế hả mày? Hama dia kayak kanker payudara. Oh, ngay đó xài tim gì, ngay đó xài tim dia. Gì thế cái nanu ai tim ada? Cái nanu ai tim ada? Điều gì nha mê chia tim da, điều gì nha mê chia tim, cái nanu tim thuê thuê tim da. Jadi giong ngay đó sao lấy bản tụ nhi jadi ngay tim da bản tàu liệu nhi leo có liệu ngay sampaikan ngay chu kèo theo thằng da lấy ai chu kèo theo da lấy cái dịch vụ phụ này xì thông nhân xả lưới thông nhân tiểu nhà mê chi thông nhân da lấy xả lưới tiểu nhà mê chi tiểu xì nhà mê thông nhân da cái dịch vụ phụ này da cái dịch vụ phụ ngay kan mấy con semuanya ya cái dịch vụ phụ này da memperkaya diri thông nhân ada. Jadi ba ako ada cái nanu theo co you cái nanu theo co đâu you you chung co đâu you chung co yang dia for ba gitu pet nem ngam dia pet nem ngam yang pan hen tuli jika jiwa sosial dia jika tolong chat bang cian ni meji ba ni si meji ba kan ni pun gigi khai so fui lui jung ada pun gigi tit so fui lui jung yang ada chat bang cian yang ta pun gigi theo pan liao yang ha jadi you kon choy aja belit kan nhìn sẽ con xoay aja belit như còn hang sản sĩ hang tiểu nhà mê chia hang sản sĩ là mê là lùng chín thút như tiểu nhà mê cái thút siêu chung như hang sản sĩ hang nhà mê chia hang tiểu nhà mê hang sản sĩ nhớ cái bữa như cái ngay thổ liều masa cái bữa như phân cái thổ kahnya pribadi lui mau saya nangat tiểu me cái namanya tiểu me cái chung nhìn tập nhie lui tập nhie piang đó cái jin cái nhie kiu ki serakan pun nhìn lihat cái lui đó jin cái nhie kiu chen han như na cái mình nhie lui masa cái pun nhie cái thổ lui cái pun nhie me siết nhie là lui nhie ham ngày mai con chơi pun nhie tapi cái nangai mun saya lihat cái donatur lui juk kita pak em cái piang bawa juk kita pak theo piang bawa juk 20條、30條啊都幾多類啊？你現在啦，你係相信你啦，相信你本意就集萬達啦，含你本意就集萬達啦，supaya你都hiểu cho dịch khai đó mình là menyenangkan lidahnya mengerjakan supaya tanggung jawab yang untuk kita kerjakan. Ini pun nilai hi unyat kong untuk còn hi xong rồi nhật con lại phong nhiệt theo mẹ bún hi xong rồi nhật con lại phong nhiệt theo phong tiểu nhà mẹ chia hỏi nhí chân chúng cháu bảo là nhí chân á giá nhí chủ endomi mẹ này như nào nhí chủ endomi mẹ này nhìn nhau như nào đó nhí xí dầu nhí còn nhí kinh bún như oh my god oh la la chẳng hạn oh no os lẹ mẹ đã oh my god, oh la la, oh tiểu nhà mê chia.
Kampung Bayang hai kan, kawan? Ya, jika mereka, oh la la, oh no, oh yes, oh my god, oh tiểu nha mẹ nè, mẹ là như tao sao thải bông pha mà như cái chân tay anh là, ngay cái như còn oh my god là sao sẽ, nhá cái phụ này xì thông như này còn oh my god là sao sẽ, như cái còn oh la la sang sẽ, oh no, oh yes sang sẽ, như còn ăn chơi à, như còn ăn chơi à. Ni thiên nga toya jala. Tho có này nhưng còn bay, vì sao là? Ngay biểu cái gì còn đi đâu, xăm thịt nhị xếp gì đấy. Ngay biểu còn ở cả gì còn sao là bay cái hà mà sao tiêu nghe chứ, cái bữa giờ ngay hầm như tiêu ngay à. Nhất tham mua nhìn thổ đô tham mua à. Lấy hàng lấy sổ xe này nhìn nha, hàng lấy sổ xe nhìn nha. Ngay có phúc bại phán à. Dibandingkan cái đâu nhìn à. Dibandingkan cái đâu. Oh là la, oh my god, tí mày chi bay tiểu xì nha, mày chi xì thông nhân phù khí mà ăn gấu dùng thế này ra. Ngay có một thằng đi tới Hồ Lan phải, tiểu xì nha mày Hồ Lan phải đó. Ngay một thằng, bro. Ngay một thằng đi tới tiểu nha mày chi vậy, ngay một thằng đi tới oh my god này đó. Ngay một thằng đi tới oh là la này đó. Oh là la, oh my god, oh no, oh yes này đó. Ngay là tiểu chi gai à, cho tiểu chi gai à, tiểu chi của yang ada daripada oh no, oh yes, oh my god đâu yang đó. Tiểu chi gà đó gì mấy tiểu chi gà mà ngay chỗ bên như tiểu chi gà, ngay chỗ hay cà yang đó, chỗ hay cào chỗ bên như tiểu chi aja yang này. Giống của yang rồi hả? Chỗ tiểu chi gà của yang à? Thò kawan hả? Ya, Liban nhìn trong hến. Cái dùng những cái chụp phía nó sọ à, cái những cái nạp pun sắm em lấy mungkin đó cái câu pun gì ba, cái câu pun gì á những cái nạp pun sắm em lấy mungkin gì câu pun hanya 200 theo gì à. Naikkan akun elang putih. Oh elang putih cái ngầm song, cái elang putih song ai mày cho mày. Chỉ mày dùng thải pin theo xong đó. Cái ngầm song alip ngay jempol cái masa tu hodi song alip à, pagi kung fu master cái aku ngajak song à. Ngay cái clip ở đó, như thằng ấy bị xích chịu suy mà còn kinh bù dạng ngay còn lý kỳ vậy đó. Tapi kinh bù dạng ngay memang ở chút ngay tiền pháp đó, tiền ngay cái khéo trung pháp à, tiền ngay khéo trung pháp mấy tiền công phu à. Đi đâu chú khéo cái gì phu để chỉ thông những cái của chi bay bay à. Thôi nha. Ni su nga chú ba lì à. Ni su nga chú ba lì. Ni su nga khéo à. Ni su nga xin nạt phong à, ni còn chơi à. Thôi nha. Apalagi tampala ni kung atoy à. Thuê cái phê thăm nha. Apalagi tampala ni kung atoy à, ni kung nhà mê chi à. Ni tampala ni kung atoy ni kung nhà mê chi à. Cái sót chiêu à, cái bữa giờ sót chiêu à. Ngay nằm tăng chiêu cái部分的系统音啊。Mau kasih tahu siapa tolong Koko biar yang menampilkan status kartu dulu. Tampala mau kasih tahu siapa tulung Koko yang bisa menampilkan status kartu dulu. Ngay mainin. Lungko itu orang bintang
Lungko itu me me ya. Tung chur kuat do sena phong tung do ya komentar do kuat do kochiu. Kochiu. Ai ni an đủ cũng ngay, ai ni dèm pol sira, ai ni ngay cho những cái phần đội. Dan ngay tự nhiên thời ban trần. Ngay tự nhiên thời ban trần. Jika buktikan pada dunia, kita akan buktikan pada dunia bahwa kita ini bisa, bahwa kita ini jujur, bahwa kita ini adalah orang benar. Bung, koko Tampala bilang MC Pak Mi loncat jual mie apa bisa banyak uang. Ngày mười còn ngày tiêu, ngày mười còn ngày tiêu bạc mì loncat, ngày mười còn ngày tiêu chi bay loncat, tôi theo loncat hạ loncat này ngày mười tia ra. Ngày mười ti bạc mì loncat atau tôi theo loncat ataupun hak loncat. Chi bay sim loncat aja ngai Tuhan mười tia. Chi bay sim mười loncat đó ngai Tuhan mười tia. Jadi ngay cùng trên trung châu bản này à, ngay sih jauh kontak anjana. Masa tersinggung tuh hampir cimai aja. Choto tuh modus ah. Choto tuh modus ini kok alung cin modus. Choto tuh modus ah. Choto tambu ah. Ya. Ni Indah Permatasari ni ngsiu kong li to điều nhà me chi bây nó ra. Ngsiu kong bạc mi loncat ngay ngsiu kong bạc mi loncat. Mấy kong bạc mi loncat chi bay khung loncat aja ngan Tuhan mấy phu à. Hak loncat aja ngan Tuhan mấy phu à. Tôi theo loncat aja ngan Tuhan mấy phu à. Phu kia mày chi bay. Các cái dịch vụ của nó thăm bùi như nào. Ngay cổ phụ ai nè, ngay cổ phụ leader, ngay cổ phụ ai nè. Tampala modus tidak longkok. Tampala. Cái cung lô mê modus rồi. Thuê nhà. Tampala khen những cái chỗ cái khen cái chế chọn đồ, chỗ cái khen cái chế chọn đồ, chỗ cái tay cái chế chọn đồ. Gimé hàm nhân hay còn Tampala yếu dụng đó gimé hàm nhân sạch gì cái chế. Từ cái nhân hàm sạch gì cái chế yếu dụng người mau cái nào mình nhỉ? Jelas itu udah ada rencana, ada unsur rencana untuk suatu pembunuhan yang kena. Itu kayak rencana. Tampala memang mau jungainya nah. Tampala memang mau jungainya nah. Tampala jung Các sinar phung có em salah. Aceh ada bong pai Thusika ada kak sika sesibut ini nah. Kin punya Aceh tunggu doa Aceh tunggu doa. Như đâu sao giờ đấy mấy cái bên kia xí chân phận à chế thung cụ đó nhớ sau này phá xa như còn tiểu nhà mê chi rồi nha cái chuyện ăn số các những cái tùy nhìn lười nhưng đó thật cũng phải đó nếu họ mà chi bay cao á chẳng ai chi rồi đó mua chả nhìn lười đó mua chả cậy mà ăn mua chả ạc lạc đó chén bu bạc ngay chén bu mua dùng như là chén bu chú kẹo à tapi ngay mấy còn chén bu tapi cái dịch phụ phụt nhìn yang là cái dịch phụ phụt như là ini mau cak akhlak ada. Lungko jangan minum banyak. Ya, kamcha cece. Ngay chú cece đó à, ngay cece đi đó, ngay cece xin đó. Ngay cece susan tí thanh đó à. Như mình nói ngay muốn cece à, như mình nói Tampala như cece à. Ngay chú cece đó là. Ngau cece đó à, masa ngau cece ngay si cầm pasang badan ini lah. Nhưng muốn ngau cece ngay si tại cái thổ cát thổ leo bộ. Tapi chúng ngau cece yang đó ngay nhìn này cece đó, chân bu hổ hổ à. Mấy con nhân con choi đều, mấy con nhân con đi mấy con lìn cù đấy đó, ngau cece ngay nhìn nói đó, chân bu số đó đó cái bún ngay masukan hổ hổ à. Như thế mà tiểu nhà mê chi nhìn nhung thế nào. Dengan
dengar bakmi loncat Alung nggak berani. Berarti Alung nggak mabuk, pura-pura mabuk. Ngay mày tiki mày chặt ăn chặt to à? Tiki mày tiki mày chặt ăn to à? Bakmi loncat cả ngay kan mau sang xe. À chỗ lấy lò quỷ đó ăn chú kẹo đó à? Lấy lò quỷ đó ăn chú kẹo đó à? Cái bún gì ơi, xin ăn tăng ơn, tăng thì mày tung xiên to à? Lấy lò quỷ đó lấy hạt chế giò đó. À chúng ta tụi mua chuột cái nhẹ ngay còn thằng các bạn. Lò quỷ hạt chế giò đó tụi mua chuột cái nhẹ, dính mười đó đó. Cái gì xong ai hỏi nhìn mà. Kiểu này cái chính chế kiểu như lấy ngang lia ra kiểu như lấy ngang lia sâu sâu kiểu. Này cái chính chế sang kiểu giống, mang đi cái ba sang à, mang đi hay còn hay này cái chính chế hi, này cái chính chế hi đâu cái tầm bạc u đang ở đây đó. Sau mấy này cái chính chế chỉ cầm lọ âm kia này bà, nhưng mà cái này cái cho sát à. Thì theo cái hạt của à, chỗ lấy lọ quỳ rồi đó, tụi mua dùng cái nhìn, lấy lọ quỳ rồi đó, suy ra ngay mày mang ngay xịt liệu cái ăn kiểu liệu, cái mày mang sống nhìn ba. Tapi ngasih nyimpa ada kiju kayak inisiatif kayak wataknya itu terlalu kotor yang terlalu kotor. Gitu ham niki cincin yang nyisau soleh. Kayak nyin untira, medan untira. Kayak niki cincin dah hige tambah udang aja dah. Siumui dah niki cincin lo amkian pun cái hỏi xía dah. À chung si cái tôi nhìn đó một trong hỏi nhìn chung là đất lô quý dah. Thuê ngay phiêu xí nhà lô quý. Thuê ngay phiêu xí nhà. Nếu lộ quỷ đó cái bữa gì đó kiểu này cái chính chiến kiểu sáu giờ lo yêu kiểu à cái kiểu ngay cái bữa như ngay hầm mặt phiên hi say ngay hi nhá bụng kha kiểu à thuê ngay phát thuê liền à kiểu ngay hầm kiểu mò kiểu như mò hầm mà sa kiểu à ở ngay ăn mò gì xí kiểu như cái con lòi như kiểu không phải cho mai kiểu à sáu giờ như hiếu kiểu à sáu giờ như hiếu kiểu à sáu giờ như hiếu đó cái gì chỉ khai tujuan dia chi bay miền lò quỷ đó lihat chi bay miền lò quỷ hạt chế gió đó suy dân kinh trong nhìn ba tapi ngay ba ngay chỉ đó cái chỗ chơi chỉ là anh chăng à cái này cái chính thì cái tạm bạc ủ đắng như gì các bạn cái tạm bạc ủ đắng đó you sip bát lapis cái sập ba mấy chồng à sip mấy ujung đó tetap gitu naik layan niki cincin hijau tetap hakung ah makanya ngayon niki cincin lihat lo kue dia nyi hoi kaki kun tapi tetap waspada lihat lo kue ngay còn ada lihat lo kue dia lihat hati yo dia ban ban đục mền nhìn ngay còn ngay terlanjur nhìn sit tổ kia dia anggap gitu sesung nhìn ba yang dia công liều cha liều kết liều xăm thời liều nhì khung hiệt ya cột liều thông liều chu thông liều kẹo liều đó mày hiung cây đó cột chiêu liềuอย่างนั้นtapi ngay còn như tetap waspada toh cho nên yang rất niki cincin mun kia niki cincin mun kia yang dia nya với hạt chế giao yang kita sang à hay niki cincin lo cái tambah udang sia paham kan à tetap cái con ăn niki cincin cho set theo cái hạ cung à cái hạ sút như theo đó đấy như thế kia đó cái hạ sút à mấy con cái hạ sút giờ phật theo cái hạ cung này chun này đó hạ cung này chun này đó hắn mang con chèn kép á hắn mang con chèn kép á chèn theo cái hạ cung này chun này giờ đến ship bắt nhân âm kia à mấy con theo cái thải chèn kép chèn cái hạ chun à cái hạ chun này đó tiêu đi về hạ chun này đó ship bắt nhân âm kia à ngay nữa niki cincin đó xỉu lọ xa đâu ngay khâu thiền niki cincin là ngay còn niki cincin như mỏ hiếu lihat lo kui mày nhìn lihat lo kui đó cái kịch sú đó cái mấy dari kịch sú khát tăng như này như nào cái dùng cái phổ sĩ thanh thì khát này như nào phổ sĩ thanh như đó phổ sĩ thanh à phổ sĩ thanh khát sang như này như nào cái đó những cái dùng kịch sú khát nhìn dùng cái kịch sú khát à cái dùng phổ sĩ thanh thì khát sang thì chặt lihat jojo những con cái profile bút thăm kẹo cái profile aja bút thăm kẹo cái dùng cái phổ sĩ thanh thì khát này như nào khát chút đi chặt jojo à ngay sang hàng ngay lúc đó kết lại aja cái cảm sát à kết lại à đó đây ngay kết lại đó ngay kết lại aja cái cảm sát đó
Kiến ngầm xong hay kiến ngầm xong đó cái bữa như kia còn lại bún ngày theo liệuอย่างđó muốn bài kia còn bữa hạnh theo đó à muốn bài kia còn bữa hạnh theo có liệu hay lùng trên ngầm xong cái clip kia bún kia theo liệu đâu à theo nhỉ đó bún theo nhỉ đâu à còn bún theo nhỉ đâu à thì mình ngay ba mày sang gì nhưng ngay lúc rồi đi liệt lộ quỷ đó ngay con đầu kia à kia là cái nơi điều ngăn lì các bạn liệt lộ quỷ dồ đó lộ quỷ dồ đó kia cái nơi điều ngăn lì chẳng lúc chẳng nhấp chỉ bị bằng đồ xích nhấp chỉ bị tít nhưng em nhấp chỉ ba bị tít cho đó bố mày ngay sẽ là chẳng ngáp sang thôn atau main đồng sĩ kan phụ chỉ đó nhà mang hỏi kỹ thuật sắm phụ cũng được thay theo à kỹ thuật sắm phụ được thay theo à ngáp thun ngay tí tí ship nhỉ đẹp à bị mua đó một đẹp giống như nào một đẹp à thun nó chip đẹp à ấy ngắn rồi cái áp chỉ đó áp chỉ bên dưới bên cái thời lo hi à áp chỉ bên thời lo hi à ấy cái baru yang lo hi còn mua hại cái áp chỉ kiểu trai tôi mày bị thun nó xì ra ya áp chỉ bên thời là nhớ xí các bạn áp chỉ đó kiểu trai áp chỉ đó kiểu trai áp chỉ là tôi thun nó xì ra chúng em mới chơi cái đó mọi cái hàng này chơi là cái gì hạ xả lam mà đó các ập theo tổ cho lấy quẹt quẹt nào à nhà mang ở nó địa lục quỷ trên địa lục quỷ bên trên một kiểu địa lục quỷ à nhà mang hỏi cái khu thuế đấy các cái thằng khối cả tạc có tay à những nước kia mang tiếng anh nó ngắt hiung cái ở bên kia ngay bị chim sỉ hay bún nhìn theo chéo vậy mày mang đi khu thuế đấy các cái không tạc có tay à như xong nghe liệu phô hay du chủ như là mô chủ như hào ngay ba toàn chưa nhìn cái chỗ xuống nhìn bay à mới cho mày là mang tin à cái khu thuế các cái không tạc có tay à nhí đi kiểu mày á liệu lộ kiểu mày á cái lết chân phu ngã nạ bùa chân phu ngã nạ bùa chân phu ngầm hạo ngày kiểu ngày ba sáng như miệng này nhìn kiểu kiểu cái ba sáng như miệng này nhìn à kiểu cái ba sáng như miệng này nhìn à các bạn cái ngầm xong ăn lép hay cái ngầm xong ăn lép đó cái bữa giờ đang ngày tổ bún kỳ đó mày bạn số cả ngày bún chiếu kìa ngáp bộ bạn số cả ngày bún chiếu kìa đất tiền cho ngày bún chiếu kìa cái juga mày đi cho này chứ chịu asa cái bún gì đó không kia che chọn thì ba sáng che chọn thì sẵn kiểu cho ngày bún chiếu kìa ngày mua về như các bạn hay ngay cũng chơi với phiền như nào đó nhớ bạn số càng hay là không bún chiếu kìa kiểu luôn kiểu à你相信冇用，相信八講係咪？你錢鋪眼啊，冇啊嘅講，你錢鋪吧 Q 自然用，你錢鋪 Q 自然，cái chỉ là dùng，anh tôi nhìn là lại là chỉ cần sử dụng nhầm cái miệng lại à, anh tôi nhìn lại gắn, ya, muốn kia xích bạc số mua à, cái còn mày gắn, cái nhất bạc số là mình cho xí kiểu, nghĩa là bạc số ba ngày ba錢鋪用呢個大型asli cào Cậu lý ba có liều hay còn cậu lý ngay tu nay biểu lộ sẽ chui nay bực củ cán cả như này xít ngay tu nãy chuột đây phân mệnh sau lại nay chủ ghi đó chủ ghi đu biển bạc soi cho nó nhà mà bún ghi chứ hạ con mỗi lượng hạ chỉ có hàng hà gì à pan thời mua hết các bạn số urat à các bạn số urat gan như 70 đẹp à đó bún ghi chỉ con mỗi lượng hạ đó pan thời mua ra 40 đẹp mua hay là 70 đẹp chưa được 30 đẹp vậy đi đã cái giá cái chỗ phun cái giá cái xịn trên cái chỗ phun giá cái đâu à cái khu vực thầy theo nhà mang hỏi là bông phải FC đó thầy khu kia à khỏi như trong cái tổng có này cái khu thầy bắt thầy trả đâu à nhà mang hỏi mang đi địa thầy xét cũ ấy ngay xong đó nó mới chơi cái đó nó chỉ cái sông nhìn ba lại hả sông nhìn ba
Mà cái còn nhá nhá chỉ vì sao đó ngang áp chỉ bảo bài hơn ngay ngay khỏi gì còn lại mà ngay chỉ cái mình chỉ cái đó xong nhìn ba lại à chỉ cái mình tại con áp chỉ đó nhưng mà ngay tí cái áp chỉ ba cái áp ba chút cái áp ba bao chút kiểu giá trị với con mua lượng hạ đó to hạ chân đó kiểu giá ba chút đầu xì giá một giá cho ngay cho nó cái giá cái mua số mi cái áp chỉ đó tông chút lại nó quẹt còn này à anh nữa đó anh hành là chỉ chín là ho các bạn ho để anh hành chỉ chín jadi mang đi cái áp chỉ đó mới theo chiêu à theo chiêu mô tả kiến đó theo chiêu mô tả kiến là ngay tí cái chín tạc cổ tệ đây à chín tạc cổ tệ cái chín tạc cổ tệ à ngay lúc đó đây là biasa lah cái sáng suốt à mang đi cái cung ngắn trong cái mà sáng suốt cái tuy cái cung dẻo à cái mà mới tuy dẻo à mày cái mà phủ chuyên hắn mới liêu siêu gì à từ chuyên bây giờ là anh chồng ship chít đẹp rồi cái chuyên ship chít đẹp à mới số siêu gì nhưng về sang cái ngày mới sang cái mà nó ngày sang cái mà nó hiểu chỉ cái nó đó ya mungkin cái anh sầu mèo ya maklumlah namanya juga dengan kebiasaan di kota jarang juga melihat suasana di kampung yang nah itu gizi yang hamo orang yang di kampung ini jarang juga lihat ăn sáu con nét thải sáu xí ya dia kampungnya ăn sáu chút thì con nét thải sáu xí tapi cái kampungnya cái kota itu ba ăn sáu lo dia kampung di dia mana mungkin ba ăn to giba ăn nyan dia ăn nyan kiamai ăn nyan oi yang nah cuman giba mau jujur yang nah nga bapak angkatnya memang kita mau jujur kita beco set ah kita memang beco set kawan trong lung rồi lấy đi xe ô xía rồi như anh khen xích chịu hại rồi rồi lý hả ngay tùy miền này may lượng cái lô chịu như bún xí xít mà cái xí kiếm ngay cái lượng cái lô chịu kiếm ngay xít chịu kìa tapi ngay kan mình ngàn nhìn tapi cái mô xít ở yang mana dah mang đi cái jahat tròn ai ra đó các bà long nhìn hàng rồi à ngày tí ngày ba hanya kem lòng bao jan à kawan ngày tí ngày kem lòng bao jan kau arak 2 kilo yang kemarin tuh mega belum bayar kau nyama ada lộc về bao nhiêu đó à nyama lagi chết kiểu mua xỉu mua trong bom trong siêu ke arak yang kemarin 2 kilo belum bayar gitu. Nggak ada, ngau, saya nggak ada, ambil arak 2 kilo. Ada ya, orang tua tuh yang dia bilang bapak angkat kamu tuh bah, ya. Nyama, mang 3 kilo itu kan dia cầm hingat di mana otang chịu 2 kilo đấy à nhi, bun mà. 2 kilo à, itu belum bayar ya, gitu. Oh ya, enggak apalah, nanti saya bayarnya. Mấy bao xì à kawan, nhưng mà một nút đầu kia chỉ cái số nhìn ba mang còn có ba tu hề còn đó đô dịch thay berkah yang gilai đầu dia nhà mang hỏi gilai đầu li mày hầm chun mày thay chiêu à cái gì là mình lu hầm chun nhỉ cái hầm chun đấy hay dùng sáu suối hay dùng lăng suối à nghe không ngay để chăm suối này chủ su ăn chủ su à gilai cái chiều liều cái chiều liều đó chín mười gilai hằng ngày bác mày cũng vậy Begini, Long. oi Saya mau melakukan pengakuan dosa. Ngài kan mau theo ăn hiếu nghi một còn ăn hiếu, ngài kan cuma theo Pháp theo liang saja. mày theo các phân áp như mày theo các phân áp
còn như các áp chỉ như này lọ cụ thể chỉ xí hiểu như lọ như bởi Iya, vì cụ thể các áp chỉ các các áp áp chỉ chỉ cũng như hòa, thôi bắt áp như chỉ này là ê hòa. đi ra ngay cô ngay chiều ăn chiều ăn thành keng đi ra còn như lọ như bởi vì lại fit khu thể đấy còn các áp chỉ như Iya, vậy cho hàng như kasih kan fit ap jiwa leongca ini sampai kong jam engca itu kan tidak benar ya kan. mẹ ya lượng cha kan bởi vì cụ thể cho tỏ bây giờ cho sẽ đến lượng cha dari nya cái sắm thời đó kan ăn không cha Kamu ngai cuma kiam leongca oh. à Kacau cái sih lượng cha pewa. lượng cha Hmm. berarti Leongca jiwa. dalam arti kan ini kan Cocet wa. to chat Ya. Ngai ini kan to mengakui. ini Ketika mengakui seseorang mengakui cocet itu kan tidak bisa didakwa lagi, mau didakwa apa? ông nghèo lượng bắt lấy phonis như tụi Iya. đây à Kan Chin Yun Fui waktu ngaku kong yang kong ngai kau siau kan, itu juga nggak bisa didakwa lagi ya kan? ya he cho tapi ngay truy cơ sở này đó ngay truy cơ sở cái gì hiểu đó còn như lời nhung cái đó chân phung ai anak buahnya gitu lah Ya memang kan kita sangat anak buah, masa saya harus ngomong dia bapak buah? anak buah kan anak buah Iya, iya memang benar. có như hàng ấy từ miền như ở tăng đồng cái lỗ chịu cái gì hiểu à ngay truy nghiên cứu đó Iya, benar bahwa ngai jiu jangan otang yang lo jiu kemudian ngai mau ban karena kan ngai berpikir ini tuan rumah yang ban loh, mau nak. Terus nyi berpikir nyi tuan rumah lalu harus ngai siang ngai seorang siang pas siang atau apa. mẹ nhong gọn Terus salahnya di mana saya? cái chi hiểu như còn anh luôn như còn anh nhong luôn hay còn anh lấy tôi nhớ cầm buông you ship bắt cái lôi chú lấy cho bà bị gù liên môi ngay ba ấy lấy pen này chỉ cái lấy tạ chịu gan cái chi hiểu như cái này còn anh Diu ngai diu còn đi kì boy. à chú còn anh Diu. à tôi mày ngã cái chết chú tuổi bula chân cái trasi bunyi theo chiêu là cái nào mình nhỉ Enggak, ngai bicara tentang cu dulu, jangan bicara bulacan sian. Kacu jadi kemudian kacu jiu mana? cái chú như mô mai Iya, kacu nyi kan kong, ngai kan hireu on ngai mun kacu jiu mo nyi kan kong mo. Iya ngay kan? còn mó Iya, nyi kong mo. Artinya ngay sẽ itu chân như phòng này ngay sẽ chân như itu phòng này babi sangsit 4 kilo, sipsit 4 kilo ngai emai kan tidak ada kan? mó Ya sudah cái chú batal. sebenarnya jauh cái chú Salahnya saya sebenarnya di jauh mana? mày cái chú sebenarnya jauh tapi nyi ba mau thời du lui lại yang ngay chờ ăn kiêng ở cái bữa nyi bỏ Bagaimana nyi bertiga Yuli Kak Molly nalung ya kan? Artinya kan kamu tidak memegang dompet saya. ngay memang mau pannya dompet ngay memang Baik. mau Kita pannya ngai dompet beginilah. Sudah kawan-kawan dia. Misalnya kita ngai menunjukkan nggak dompet cotet ini sisa-sisa pakaian. Ini sampai tersinggung lah. oh kita sampai Baik. Ngai tunjukin deh. Kira-kira ini uang apa bukan? Ini sisa pakai loh. Bagaimana nih yang memponis ngai bahwa ngai mau tai lui hia? tapi hay còn nhiều tay lưới lại tụi mày cái chi xíu như còn một ngày như còn ấy cái sao sống nhìn lại kinh bố già bị làm kẹo không thế nào Itu kapan? Apa yuk kong lam kew? Tung sih lam kew kan sih maksudnya ngai kong dia arti sebenarnya lah ho. Ngai sih ngami lam kew, ngai kan pucon niloi, jika le cu kew niloi sit nyongina. tụi mày yêu lưới bị mày tụi mày không thế nào kalau yêu lưới tụi mày bị ngay hilang không thế nào Iya, ngai kan memberi nafkah ke kamu. memberi nafkah Iya, nyilam kew kan, nyilam tokew ngai kan ban nyiloi. tapi cái resiko kan anh thầy như mau sống cái liệt resiko Iya memang ada resikonya, tapi kan ngai kan tinggi biasa lam kewenyen. Makanya saya ini các lalu chi ngay profesi như mau season còn mấy cái ngay tuntutnya ngay sau dia ngay sau ngay tuntutnya tapi tambahlah konge nyilam kew le, kan ngai konge nak. mà cái kalau
tambala boy cái này相信tambala hay相信ngài 當陣係相信二我相信 à lại tapi tambah asid kongcut lagi boy yang ni dia lala dia lam Nih. ni sementara ngài kan nya相信lại lalu cái tambala nya itu không salah không salah ni kong ai boy chok ni nga相信lại tapi tambah asid kongcut lagi boy artinya ni Leongsa kan pernah berhubungan ya kan kisit pun ni batu aki, kisit pun ni lonceng deh beli kayak apakah itu bukan suatu hubungan yang baik? Điều, Hubungan yang baik bukan? Ayong kong, memang di saat itu keadaan itu baik-baik saja, hubungan yang baik. Ketika hubungan baik, artinya dia juga mengenal baik kamu. Ketika dia menyatakan, ya lo ngasih nilai lam kewenyin. Saya juga harus percaya, ya kan? Oh, ghi nhông còn ai? Iya. Ở đây mình còn ai làm kẹo nhìn. Ngay trong nhìn paham rồi còn ni lam kewenyin. Tapi ngay cuma ikut perkataan Tampala. Trong dia Tampala berarti nyi ko sung sin Tampala lah. Tidak berarti begitu, tidak boleh diartikan begitu. Cuma ngai kan berkaca dari bahwa Nyi Leongsa berhubungan baik, gipun Nyi Batu Aki, gipun Nyi Lonceng, artinya saya menganggap kalian itu berhubungan baik. Oleh si saling mengenal. Dia hama jikai ham do kong do hama di awalnya jika tak chung si cak nyin ha. Oh, nah, baik. Kalau Nyi Mekaki berhubungan baik, dia apakah mungkin dia memberi kamu batu aki dan lonceng keramatnya? Baik, saya tunggu dulu. Kamu sabar. Saya memberi pertanyaan dulu. Apakah kalau bukan berteman baik dia ki konen mode pun dia batu aki usaka kong hiao chut hiao main si hiao terus baik kamu sabar dulu hiao chut pap terus kipun ni lonceng yang keramat dari kia mai lui bong chong Mungkin tidak. Apakah kalau kipun Nyi dia ke lui bong jongkin moten gi dia, apakah dia tidak kesusahan? Các ngày tụng tiêu hay còn kinh hà các cái lui bong chong kyun là cái lui bong chong kyun hay cái pháp律thải ba nạp mungkin ba tampala ba hay còn kinh hà muốn như thế nào liền nhớ cái untuk nhớ cái phù song atau nhớ cái dịch khai đông sinh nhị cha đó untuk nhớ cái hiểu untuk chim chen thủ như vậy ăn ngào lấy pun ngay ở lồng Cina. Nah, kalau saya menilai ya, ini kan hamgai menilai kan, baik saya menilai, tapi kamu beri saya kesempatan berbicara. Tampala bayanku dia cejin bui dia langsung dia lui bong jong kyu này langsung dia gipun nia. Ki dia xiong ni cha ho pen jiu. Tapi kemudian dia ini berkhianat terhadap dia. Ngay Lidit juga tidak setuju. Ini kan kong ngay kan Tampala ba sit ka ngay berhubungan Lidit. Apakah kan Tampala ba khusus liau những cái sebut ku ngay yang hena berhubungan bukan arti kata berhubungan itu artinya melakukan apa pendekatan sosial, pendekatan secara apa mengenal satu sama lain secara dekat, itu yang saya maksudkan. Oh mungkin ya ngay mau kong gile sih coba nganu berhubungan kan hubungan atau hubungan yang kena beda. Misalnya nih kalau Tampala berhubungan dengan Sunijab itu tentu yang kita sebut berhubungan suami istri, tapi berhubungan dengan kamu ya tentu bukan tentang hubungan seksual, bukan. Nếu như còn ai tapi dia kan jika kan kau ni fan này fan xiong này mungkin ni anggap Tampala itu gay dah
Liu juga sih, ku nggak nyentuh enak. Oji, itu kan penafsiran kamu. Saya tidak menafsirkannya sampai ke sana. Ya kan? Tapi tambala pun ngai langsung ngai chi xiao dah. Tapi Nah, kayak cak langsung dah. Kayak senior. kayak ini cerita. Kan langsung memang pun ke obat siu. Yang mana, Pak? Jadi kan langsung mau phải langsung kan kia chen pu dùng thùng này ăn. Ya. Cái thùng này kheo ra cái thùng theo ra. Còn nếu như khai hàm như khai hàm senjata Hanoman yang ini janjan ya kheo yang kheo ở hiện đó. Ah, Pun cái benar có các ship si hỏi lô si mà. baik, saya mau bertanya. You chẳng mau waktu ni các Q-nya xin ham ni choki thotin si ni chúng ta langsung jauh ni you long kia lên. Cái chi xiao ngay memang you dùng hà các lăng trung kiling kalang. Iya, you long kia lên you chẳng Nhưng mau. mà thằng này như thằng của Gian như thằng của Gian ya kan dia atau terasa kok Gian kan terasa kok cuy. Oke, saya siap mendengar. Jadi ngay you đi tông thiên đi tòn dịch hạ ngay tòn đấy thiên chồng thì pin thì chồng ngay dịch hạ giao lên lăng trung à xin tôi nhìn ra se phố thì chéo chiu rồi à kiểu kamu ndak jual bakso lagi ya jual es krim ya gitu mak. Jadi ngay hak toh jadi kan langsung yang jauh-jauh kiling kalang kan cuma bong yang ada. Tapi kan kejadian itu malam hari. Apakah pembicaraan kamu masuk akal? Ini kan waktu itu nih melakukan waktu itu. Tunggu dulu. Kamu menyatakan kamu melakukan waktu itu jam 11 malam. Apakah Hanju Sevo nyongin ayong ceusong ceuha aja pun hewan? Listen itu kuici lah mah es krim ah. Kuici maksudnya itu makhluk nyata atau makhluk astral? Makhluk astral kalau you sang tak nhìn kan kondo oli kamu lori sih kan kan oh makhluk astral baik makhluk astral ya baik Jisi tampala langsung tuh kadu Jisi tuh tidak bisa menggugah kah kong kian kilin sin nêu là thầy Pak Cung nêu lì cái là ha. cái theo công đạo senior. Nyamang hỏi. Nyamang aja jauh ke langsung mana ke kuntilanak lo ya. Jadi itu Nyinka lebih banyak tuh Nyinka berpikir itu tukang es krim lah begitu ya. Nah, saya yang ya, bagaimana kalau kinanyi siang tapala lo ya li? Tampala blokir ngay. Oh, oke. Sedemikian cemennya sampai memblokir kamu ya. Tampala blokir kayak punyit itu gisi kong do phát xe kong do ACHK đấy ba còn nhớ loại trên yang ini ada ngay xong thì sót hả ghế lalu cái blokir ngay à. Ibe cemen apa tung blokirnya đâu. Makanya kita selalu tapai kok kai như mình nói cái còn alung trên yang hin còn alung trên cái blokir này còn dùng như chơi sana. Tapi mesti blokir ngay. Ngai kan sebenarnya kalau saya kan sosok yang menakutkan ya toh, setuju atau tidak setuju, saya sosok yang menakutkan ketika saya bertanya. Tapi mesti blokir ngai oh. Cái exit blokirnya mungkin dikarenakan. Tapi kamu setuju tidak saya itu sosok yang menakutkan? Hay còn mang sit không có nhìn mungkin terlalu menakutkan ya orang. Hay còn mang sit không có nhìn mungkin agak sedikit menakutkan lah ho. Như bởi nhi còn xuất cây khéo khóa. Nya khéo chung agak sedikit lâu còn đồ wow gitu kan.
Ya. Tapi ngay thôi chứ yung culun-culun ay ngamen yung tian chi mian yung dia. Ngay chỗ Baik. chi ở man takut Baik. Ketikanya apun nggak tahu apakah Nyi mampu bertindak terhadap saya. nhưng mà ngay tin như kêu chỉ nhiên, nhưng mà ngay tin như kêu chỉ nhiên. Nah, ketika tidak mampu bertindak, artinya kamu takluk dan tunduk kepada saya, kamu setuju? Mẹ yang hen. Ngay Kamu harus mengatakan itu setuju. Kamu takluk dan tunduk kepada saya. Gizi dia nyida ketakutan terhadap saya. Kamu akui dulu sekarang. Me ketakutan. Kamu ya, kalau saya ini sengaja mengkontekskan dalam sebuah kalimat. Nghe cặp trai mà sao cái như còn to với ngay chuyện nhé cặp trai nhìn ăn đâu ngày đó ngay chỉ cái còn làm gì vậy có mà sao Oh, tidak ada yang bicara di sini. Saya sendiri. Nyi sih Ini berarti dalam kondisi halu. Kamu dalam kondisi halusinasi. Ngay kan thằng Kamu dalam kondisi halusinasi menyatakan bahwa ada orang lain di samping saya sementara saya sendiri. Kamu nyatakan dulu bahwa diri kamu takluk dan tunduk kepada saya. Ayo, silakan. Ngay nghèo tunduk takluk gak Nyi nhưng mà Nyi chat nếu ngay tu punya Ya, tapi kan ketika Ngai melakukan perbuatan chat, Ngai Meo có Ngay pun Nyi tahu karena Ngai bahwa saya ini tidak akan pernah miskin untuk kamu curi. Kamu tidak berani menegur saya kan? Karena ilmu saya tinggi. Bukan karena ilmu kamu tinggi, karena kamu setujui dulu. Kamu takut dengan saya karena ilmu saya tinggi. Karena kamu itu kok udah tua nggak tahu. Nah, ketakutan seperti itu kamu akui dulu. Aturan aja nggak. Seharusnya kamu itu akui dulu tentang ketakutan mempunyai pendidikan, ya kan? Mempunyai pendidikan. Begini, ngai dia selain teorinya pan up dia ngai teori Chin Jun Pui lele juga, ki juga kiang ngai. Karena dia kenapa ki ngam tegur ngai, ki akui yang Pak Jo-nya ilmuwan kok yang ngai kamu akui sekarang. Kami còn như tình nhà hạ xe tôi mà còn như sắm hành lại nhiều như sắm phù ấy chứ. Baik, ngai setuju ngasam lanhet. Như sắm lanhet padahal kita sama tanya pertanyaannya saya tembus. Kamu jangan bicara terus. Saya harus bertanya dulu, apakah ketika itu kulit saya tembus? Kulit bertembus karena pisau itu terlalu tumpul. Dari situ lagi saya ngai liao gitu, begini. Dia tahu kulit saya tidak tembus oleh senjata tajam. Begini. Disitulah bermula dari ketakutan dia terhadap saya. Anyam gisong lah nyam sini, pedawai. Kimolia. Nyi undang dia nyi mun gis wujud terhadap ngai mau. Chin Jun Pui bạn có sujud như thế nhé. Cái dùng khăn gas dùng gas cuma ada gambar sini nào. Trong Nyi ada sujud terhadap saya. Chin Jun Pui dia ngai themnya leo ucapan abda nyi ban nying kam kong boy ya. Nyi kyang leo chun à, kyok mui chun teo theo namo à. Coba aja kasih aku naik. Lihat foto esok ada. Pergi song. Xong rồi, saya lihat foto me kaleng-kaleng yang kisi. Iya, mungkin dia kolong kan. Me kaleng kan mungkin dia kolong. Me kaleng. Khi cảm xong rồi. Tapi cái cảm xong chỉ có lượng sao kỹ chỉ pun kisang tít lui yo, senar. Hay cái cảm xong à? Ngay cuma hiểu được bạn trên nó, nhưng mà cháu kêu ngay được thầy đó. Hay còn cái mô song, kan hamai này kan kia. Cuman kayak ni dong Pak Chet mungkin ngay di kampung tuh, ngay kan konjinin, mungkin ngay punya Pak Chet theo kêu sam Pak Chet Sambal, walau siêu sambal. Ngay punya sam Pak Chet, ni song lip, ngay tu chung phụ nhì đeo, yang kena dia. Con nhì đeo ngay ra, con nhì đeo nhì song rồi. Ono amen coba. Men song rồi mà. Aku. Siêu sam Pak Chet.
Chỉ ngầm song à senior. Berarti ini mesti shoot kan di Pak Chen lo, mesti shoot yang Pak Chen lo. Hai. Dia berarti hai koknya pandangan dia hai oh si bang ngai sefosi ya. Kayak juga angkam nyongkong, mungkin dia lopo lagi, gimana? Oh, berarti kita ngelopoi nyen. Bisa Berarti juga. Artinya ada kemungkinan seperti itu, tapi jika kan nggak boleh menuduh, gimana? berarti ki sosis lipan nyen mah, sosis lipan nyen mah. Suami takut istri susis. Suami takut istri lah. Ya, oke lah. Ya men ya nggak apa-apa, nggak apa-apa. Maklumi. Nggak apa-apa. Ya baik. Sebenarnya kisong esot nyai senior, kisong esot nyai. Mola ya ví dụ có xuất ngay khi mungkin Cái cái spam cái xuất tujuannya nhà cái xuất nhẹ, cuman dia xuất như đó là cả cái phân phô mà kia, cái phân phô mà kia. xuất phá mình nhìn là Cái phân phô mà kia, một song lia cái lip gì còn. Như sao mình mày những cái sepemahaman ini nih yang kan begitu besok nggak lagi xuất như đó là Alung habis minum lupa yang dia bicarakan. Nah, yang ini tadi kau main nak. Isot Ini kan, tapi ini kan kayak komentar. Ini mau kan kali. Ini orang tua ini udah mau mati masih banyak bicara gitu. Ini kan kayak. Ini kan mangkon. Ini mangkon kayak. Men song lai men. Kamu benarkan mana yang benar ini? Sementara Nyiu Kong dia Nyi Kong Alung udah mabuk lupa yang dia bicarakan besok langsung lagi. Tapi kikir ini orang tua kok udah mau mati banyak bicara gitu. Banyak ngomong gitu. Mau cerita apa song lagi kan tadi katanya minta naik gimana sih? Song lai apa Li cha amen đang ngay chiều cái chính trong môi dùng như ngay thằng cái mong bày ôn sa mèo thấy sung pin cổng ngay sa ya chứ juga hay chạy hao sa nhìn chứ tu ăn hành tại cái ba cái mê như nè mau men ni mau lakukan lagi ya men ya pengen sudah ya anggaplah ni saya nggak masuk lah ni mau lakukan lagi ni mau kan saya tanya jauh itu cái ba kan ono chơi cái bao ono chơi cái bao chơi co chơi co你是chơi co cái sao chơi co này chơi co này cái mấy ono su lăng chơi co còn做嘅種嘅話用快話香港白係話cái bao做香港白cái này ở nó men cái biasa kiểu là lắp chuỗi máy cái lắp không là lắp chuỗi máy nhưng mà phân xây作用嘅呢cái種我扮嘢就可以唔做得到cái anh hiện tại cái chỗ này nhìn chính xác個冇看cái chính xác個你上世冇嚟做叫edan cái như edan à mẹ undang itu undang habis itu dia cek udang đi chịu chui mày không mẹ chỉ cái này nghe udang bởi theo udang đi chịu chui một câu nghe mình đó cái tu cái chuột hỏi những cái máy học cũng phải bằng xíu rồiอย่างนั้น một câu cái chịu chui không mày họ kia lấy vào mày vào cái chịu chui không mày cái gì mà nhiều không Isong lagi tak mani. Cepat undang. Isong lagi mani mau mau undang ke kaki isong lagi tak mani ya. Mẹ trong lý trả men như thế nào? Trong lý nó men này như này đó. Như xong cái senior cái này như cái trả lộ nhìn kan? Iya. Cái muốn như thế nào? Lộ nhìn cái cho trả lại chỉ theo cô kỳ thải tu thành cái ba cái mẹ hết. Các cái ba thổ lui thọng bản tồn ở đây tả thiên kiểu gì đó tả thiên kiểu à ngày tê dùng tí ấy cái ba mò pun kilo cái ba mò nhau lui à cái lượng sắm hạt na của tả cái ba bên nông xem lip lúc bún đó du họ như này nhà giống như kêu mua chuộng á bạn nhà giống như kêu mua chuộng á theo nó của lip lúc bún này là tả cái ba nhà nhau tả nhé giờ ở gì mua chuộng á bạn
Năm môi dùng này cũng dùng không? Sẽ nè. Bên này mua nhung cho mình. Như thằng nghe rồi sụp còn là mua Dễ liu này, dễ liu kỳ camera rồi, dễ liu. Dễ liu cho ta dễ liu lọc kawan. Kiểu mày tanya cả oi, như thế à, các sang như thế à, mungkin nya saya mau bertanya yang ini lah. thế mà lấy thêm đồ Karma, không karma itu jiwa dong sih. ganjaran juga kayak ganjaran yang ini. Iya. Ini tanya. Ini cokin nah, sang saya dia juga oh ya, ada gantinya, ada bayarnya. Ini pun dia liu sana, dia liu ngalok kawan lah. Này, kami tay dây dùng cái dây khen xuống ảnh chút kiểu cha xuống ảnh chút à. Khi cả kami thò lui à, kami thò mò kia, cái dây khen cả kami mới xuống ảnh thì lo kéo đuôi à. Nih, kita mau li chiều mà anyong như một anyong sang sinh như một phát chạy trò mà. Như thằng ấy rồi sụp còn là. Hay quá. Như một phát anyong chạy trò. Kasihan thầy suy rồi man. Cái ngầm song sẽ nên hay cùng cái ngầm song ra ngày bác phải khơi siêu gì à. Cái phố đấy nó ăn cái phố nó ăn à. Cái phố ăn. Ăn à. Ăn các băng phiên sân như nè. Thế băng phiên sân nhìn vào xích gì à, băng phiên sân nhìn vào. Man, mọi nhóm man, nhìn thế ăn nhìn khen nhìn thế như mọi nhóm trò man. Như thằng nhé rồi sụp còn là mỏ. Mẹ, mong bài nhí cái ngã sản đẹp chỉ các kêu cảm tông là nó chỉ các tùy nhung chỉ các dạ ơi. Hiểu, chỉ tông là đó chứ chẳng không. Xịt các kêu cảm tông làm chỉ các tu hạnh cảm nhung tùy dạ ơi à. Cảm ngay đâu sao thế lần đầu thế xong chào vào những cái cả đi đâu Facebook kawan tapi dia mau tanya oi mencium nhiều men. Dia cái messenger ngay dia kêu tiểu nhà mê chi kiểu mà nhí tiểu nhà mê chi kiểu à, cái nhung mang ngay à. Mà phải quên nhiều cái sao. Yo, cái con tiểu nhà mê chi ăn jing gao cái con à, cái nhung mang ngay à dia. Minta alamatmu. Itonya alamat warga sama. Mẹ, lihat ki ở thong cái alamat ngay handphone kia. Dia ki ngay handphone kia, apakah kin hà dia ki ở lấy chồng ngay, ya hay ở lấy chim cung cọ sò yang mana? Dia kan yang hen. Baik, sekarang kita bertanya balik. Amen, nyimun alamat tuh nye Xiong Alung atau nye cung cọ sò. Nyi tolong mention lagi boy. Saya orang Ponte, SKW, banyak Mayo. Banyak kenal saya. Banyak kenal saya. Baik, kamu naik sekarang, naikkan dia loh. Kalau dia merasa dia orang yang terkenal, naikkan dia. Ngay của thằng, khi kan còn gitu orang Ponte, banyak orang SKW kenal dia. Memang masalah. Nga cak kue jam mian lui pat palang cina aja kian mau bane. Anto nyensit kita kisau anto lui ya. Nyamai kuah. Nga cak kue. Baik, sekarang dia main kita ngai mundi dia nyi dia sau lung chin cak kayak cak kue jam mian lui dia pat palang cin bandi manga. Gitu hanwang ban sia nyi dong ban kong. Dong ban kong orang terkenal loh nyi au mana kalau banyak utang itu tidak baik juga loh men tuing ya men ya men mopong nyi ya tapi cho lung chin kong dia nyi sau cái chak ku dia pat palang chin mian lui ya hắn mang kong otang surya lang chak jan ya liang palang chin nó berarti totalnya theo dịch lang apa theo dịch lang hắn ju chaset đấy wa chaset aja si palang chin này si palang chin theo lang theo liệu luôn. Như chẳng có tăng như này cái sao men hay món nào kinh cảm song sờ nè kinh cảm song mày có leo chết nhân lòng kia mày còn nhiều liệu phô đó sờ nè ham bảo ngay bác cầm cỏ ngay cầm ăn cỏ thì ăn chiêu kia ba ăn hình dịch đi đâu như là lộ thị đó lộ thị cái chỉ nhận dịch những cái lộ thị như thằng như còn ok besok saya rekam kamu ya long nih siapa sih mau kia rekam nih kia sini
hay còn cái còn ai là cầm ngay cái gọi là cầm ngay như hôm kia là cầm chiêu chiêu là cầm tàu tàu dari awal tàu đi hạ đó ngay kan theo saya kan còn cái jet Alpha Omega nyiti ya kayak sama nih men. Nyiti untuk Alpha Omega mau. Kalau nyiti jawab ngay secara typing aja. Nyiti untuk Alpha Omega. Các alpha omega ha. Ay chiều ginti ni mau kong giti. Ni mau Iya, giti mau sen. Apa itu Alpha Omega? kan so ginti ngay hỏi nó, ngay hỏi nó. Ginti mẹ nó ginti. Cái messenger ngay kiểu tiểu nhà mê chi cả sự sai này kiểu ngay lượng bắt hiểu căng nhìn cả pun nhìn cả song ai lep. Ginti wah, berarti dia mau sual, long ginti Alpha Omega. Jadi kak alpha omega dia nyi dia ngamin shu kan cha sam phu nhìn. Nyi dia ki theo cái xiên khun nyi đi theo kiểu khun à, theo bạc của khun à. Man, xỉu cho họ lại là một thông thông theo nhìn là đồng sĩ là. Cái chỗ xe là cái chỗ xe nhìn, sao nhỉ? Ngamin shu aja. Man, ngay đó sống tỏ ngay thằng ngay còn như cực tị đấy an sổ pan này nhìn tapi ternyata như trò chết cái đồ như đồ. Ngay ba. Dia salah. pula sukses ke yang sana. Saya salah berpikir tentang Nio, ingin sudah Nyi yang trò chết yang chết xỉu chết kiểu yang ini ayo salah. Nanti aku suruh ketemu kamu. Oke lah. Kayak ketemu Nio loh. Gisau. Mẹ, lia ba kinh hiểu xong rồi lip hay còn kiểu xong rồi lip ra ngay là ta pun kinh bạc chen như senior pun kiểu lôi senior. Ngay pun dịch bạ là các nyongin Saya dulu Pak. bạ là. Mẹ daripada ki song su cả nhìn cả chặt dài juga theo những cái dài yang này kan dài san tuổi thì sebenarnya ki dài san tuổi hay là nhìn. Oke, jadi satu kan ini di kampung ini loh. Nah, ki dài san tuổi hay là nhìn, ki dài san tuổi hay là nhìn này người thằng. Dài san tuổi hay là nhìn. Di mana ini ternyata dia jadi satu kan ini yang kan tuổi along. Ki dài san tuổi hay là nhìn. Có liệu ki ăn hẳn theo những cái dài phù à? Nhi dia tukang kan với như nào luôn trên cổng à. Ngay chấp gì Nyi bohong loh, Nyi bohong loh. Nyi dia bohong mau makan aku gitu à. Cái cầm song sài nè hay còn cái cầm song đó ngay lặng xuống còn đầu siêu giết bạc đó ngay còn siêu đâu chết đó ngay lặng xuống còn siêu à. Mau long Nyi berarti Nyi penakut Nyi kamu undang dia Nyi penakut Aduh sài nè từ nhí cho chặt sài nè nhí tu quả sấy lấy em bì nhìn masa nhí sài nè ngay buồn gì chẳng xong lại là lu cái đó kéo theo cái mau buồn gì chẳng mấy. Tolong aku harap kamu nanti lihat profil aku. Nyi mau kong itu set long, dia maksudnya dia Nyi koncin culai cái profil lah yang ini long. Profil ngay hay còn cái này Nyi senior dùng cái Prabowo memangnya cái hàng anggap Nyi presiden meh? Ya nggak seperti itu, saya bisa berbohong. Nah, makanya profil itu, apakah profil itu bisa dijadikan jika patokan? Di sini dia profil yang berbohong wah, lung kong wah. Nyi isong ngau tadi kong kaki boy lai. Cái cầm song hay cái cầm song đang ngay cả cái chân cái mông ngap à? Nah, Nyi kalau di kong dia nggak apa-apa, udah aku rekam pencemaran nama baik ini. Saya akan laporkan kamu Nyi karena. Gina ngay muốn như thế nào? Chỉ cần li FB cầu chút ấy sự trên, nhưng memang juga ITE kan so senior, juga ITE kan? Ada ITE-nya. Tapi ki lapor dia coy dinas perkebunan, kalau dinas peternakan Ini anyong Nyi kok dia tiên tri lewo. Nyi anyong Nyi anggap cái chúng nggak men tiên tri lewo. Masa Nyi lapor Nyi soal dinas perkebunan Nyi anggap dia tiên tri yo. Men Nyi esot gitu Nyi coy esot ngai mai ti yo, mai tapurok.
Kinh cảm xong. À dia kiểu visi aja, kiểu visi aja. Nyama ho, ngay lip yang mana visi ni chiều Euro nó cái sao senior. Lip yang mana visi? Ya nggak bisa. Itu kamu mengada-ngada, men. Hmm. À vô cái camera Kamu ngay minta không naik aja, udah. Ngay chấp tôi phải mua long như mày mày pun đi xong thì ngay phải mua. Nó kia con ngay không xong đã ngay chết đầu kiểu. Iya, ini còn hỏi là như đồng xa, như mọi nhóm còn phải cái món là He. Tapi lihat for bang, memang. Ngay thằng đầu kia anh chồng utang cái bảo lưu kim sai, Phú Châu phun lưới đó. Cái lô pan aja han mau này. Ni dia men dia kalau dia ni sau nhìn lui ni juga mau nyongin li kong sau nhìn lui ni jujur aja langsung. Han juga kakek. Orang juga ban ni kong ni jujur aja, orang juga ban ni mau li kong gitu. Naikkan dia. Jadi ngay ba memang piang điều kia xong không senior. Aduh ba an xong sin di đâu nhìn ba. Senior. Oi. Selagi bông phải chỉ cái channel nào kiến ngay lùng thiên điều kiến như nào. Ni kan ngai lah. Ngay kiến như ya. Akui dulu ni kan ngai. Ngay kiến như tapi ngay han hiểu piang như xong anh. Iya, tapi kan dia ngai, akui dulu. Kita selesaikan dulu satu kalimat ini. Ni kalian piang xong à? Chị ngắm xong à? Cái chuyện ngầm xong leo senior. Aduh ha. Nó nghe gì senior. Oi. Nó nhoi nghe gì mang tia chơi hỏi aduh ha. Tiên tri men này tính số dia ngai kong jung tiên tri men di boy dia ni mau tersinggung dia minta naik dia tapi ketika Alung Sin pun nyisong dia nyingkam song ada yang anggap ni tiên tri ya. Ini minta naik itu seolah-olah kamu galak tapi kamu nggak berani naik, bego kan? Ayo dong kalau memang berani naik, ini emang Alung Sin silakan. Lah. Jika lihat Kalau nikah Alung Sin, ini minta maaf aja sama Alung Sin. Ajong lah, ngsi jauh minta maaf lah. Jadi udahlah, jadi harusnya mungkin jika anggap gitu, ki kam song dia, jika konki kong my boy, jika mau kong minta maaf, tapi ngay konki ba jangan pun kong my boy yang kena. Enggak, ini udah fakta, kam song ah. Ngay chiều liệu phô chi memang ăn chơi còi nhìn đâu senior. Kon cái chung này tôi sẽ ngay kon cái profil ăn chơi coi nhìn juga. Ăn chơi còi nhìn. Naik tampala boy, tampala tu mulia. Ăn chơi coi nhìn juga ngay cái kon cái profil. Jadi dia you kong minta galang dana đâu di kayak memang ăn chơi coi. Cái bữa nying kong galang dana ngay tu kong galang dana lah. Kuntian kan kebetulan Kim Soy, ya kan? Iya. Ikan Kuntian hat. Kasih Kim Kyok Mu ada, Kim Kyok Mu ini kiểu chim senior. Kyok Mu ya kêu chim lah. Mẹ Kyok Mu masa bảy chim meh? Kyok Mu kêu chim lah. Kyok Mu itu ya kalau dipandang dari atas ya dalam sekali. Kyok Mu kan dari telapak kaki sehingga jujit kai hamlo ke con kau Kyok Mu yang chim lah itu sebenarnya chim lah kita harus katakan itu. Chim ya, oke. Như còn như tớ này tỷ gen như tớ hiểu bản tụ ngày mà kinh bu như thế cho cái từ Thái Bencana. Các kun tiền này hết rồi liên tôi nhìn xịt còn Bencana kiểu Thái Bencana như vậy sao? Ya, cái nhìn thấy trong hiện hòa, thung là thổi, thung là hòa thổi cái gì hòa. Vậy có thấy trong hiện nào cả men. Cái bữa những ngã chọn kêu gan. Gitu, ada ability kêu thọ gì xí còn cái ilmu tambal ban yang ada. Ilmu tambal ban. Iya. Kayak thằng ngã kêu tu kỳ bún kỳ nhị ship theo đó.
hàm ký hi cho dịch khai theo lũ rồi à như tí kia giờ bây giờ theo lũ cewek slot lah. slot li ba giờ hi bông li tụ ngay đây ra bông li keo à tiếp theo lũ sẽ dùng cho đó à như hiểu trong gì là liệu phò Hiểu trong sự là nhìn lại có cái của mấy cái một nhá chỉ có đang hiểu trong rừng kia nhìn dia cái tan sa komentar kita tan sa sinat yang hina ni lang man thuli cái sa senior am cái komentar hay quá như thôi ghê cái cầm komentar leo cái tiếp theo đó nhưng mà sa ở địa phò vô lại rồi à xong rồi các bạn nhớ sao chân bộ ấy xong ngay clip đeo xong chiêu kìa Nhị pun dạy liều xong mà dạy liều à dễ lưu cái cầm xong ngay clip đeo ngay cầm cái chân cái chơi à thành nhật có dạy liều cao quá này cái về phải cầm sống như là kỹ cầm xong ngay clip hay kỹ cầm xong ngay clip ngay cầm cái chân cái chơi à như còn cái cao quá đã biết hay còn cái cầm xong ngay clip còn dịch lượng gì bây giờ ngay cầm chân cái chơi à dạy liều nhị xong rồi ra ngày pun nhị xăm bạc trên à xong này à hay như còn như bún cái xăm bạc chân ngay bún cái thịt bạc chân theo kiểu dịch theo à nhị xong này giờ như ngày xe phô gì giống anh cái sản lúc mày cái xong này nhị dịch theo à xong này cái sao dạy liều hay cái cầm xong ở đây ngay cái cầm chân cái chơi chân cái mông à bà cái chơi ngay chân cái mông à bà xong này cái sao pun nhị ngày xăm bạc à lung thịt bạc rồi nhị dịch theo kêu cầm bún á clip chủ cầm bún như nhiệt kalau theo cầm xong nhị đâu một comment nào à nhị đâu xoay mô à gitu như sợi mua aja như nhau xe cái gì giống đó như nhau xe cái gì đó như một đi comment to liệu như Ini mau dia kebetulan dia ngai kan ngai itu seakan nyicil, makanya itu kenapa ngai itu saya menawarkan dalam bentuk uang, ya kan? Ngai sampah, lucid senior jika memang mekonsol ke jika mau ini biasa aja, yung ini. Tapi ngai itu saya kebetulan tidak nyicil, ada pun itu ya. senior ngay chính để chơi cổ cái bún như là ra lên chết liều ra lên chết liều cái bún như kiểu anh chỉ kan kayak nhìn cái trả dài gắn trong Ngerti. Kayak nhìn tak jaya ngerti. để mày ngày pun kim mì là để mày liền có mì đó ngày mai pun kia Dia sudah naik lagi orang dia sudah tekan naik dia tiawe lo ya pun isong cái mua xong cái cùng từ cần này pun wajah pun tiawa udahlah selesai lah như kan you senior ngay bởi phiền gì mấy cái mối này dễ liêu nhiều phiền như nó cái đầu chiều cả kalau ngay cùng ngay một từ cần đi xong à bà tin ngay kan phiền gì senior hả cái ngay tôi chút từ cần đi xong cái đó nyo xì sao lần cái à đồ Hanya dek liu begini aja Niki pun ngainya nomor rekening Ngai pun nisam Pak Chen tanpa Nyi perlu berdebat dengan Alung Chin Ngai pun nisam Pak Chen kok dia Nyi mau tersinggung ya atau Insu ya Ngai bantunya sih kok dia dễ liu ra nhưng mà nó là loại hải pin đó ăn xẻ như là mang đi loại hải pin cái dễ liu có xẻ bé loại hải pin à dek liu Nyi pun ngai chung pun nya Om Jojo nya nomor rekening Om Jojo Nyi sampah thế nào tapi ngai sampah dia pengen suruh Nyi mau minta lebih loh ada apa tidak apa det cuma sampah ya pengen suruh ya dek liu ya Nyi mau tersinggung dia ngai sih cuma mampu punya sampah oh. Mungkin beli Om Jojo kan pelonin, ya punya toto. cái cảm xúc không Senior cảm xúc không Ginggam. dễ liu dari bom bảy ngày clip cái này cái xong ngày clip à sẽ cảm xúc kia bác bảy cái chịu tốt chưa Karena mungkin jangan kêu tuh nah.
Kan memang kau gosi aku ngin rasanya. Oh begitu. Oke. Kisit fonnya pengen jiu xì à. Ngày thì cái trà lý diệu ấy đấy cái diệu cái mày cái chạy bậc cái trà lý diệu ấy bạn nghe tiếng trong cái xịt đấy bạn Cái lúc kêu thì hay là như sai coi. Cái kiểu ai lấy chim cái mấy chả phải HP mà nha. Cái Tuhan gak ada jasa này nè. Thế liêu như bạn cái ngà lũng xin là ngay cái là ngay mình nhị gì vậy xem như cho mày bạn cái ngà lũng xin cuma di kỳ có hệ chỉ cho mày như bạn cái ngà lũng xin à Hay cái cảm giác đó thành ra ngay mê cũng ya apa như bạn cái ngà lũng xin à kalau nih jawab di ngay dia ngay udah puas ngay tidur sekarang gitu kenapa kamu begitu takut dengan Alung Chin Ngắn được tầm bá cái muốn hạ nào à mang đi jet liệu đó hắn cũng muốn hạ nè. oh iya oke jadi kita sepakati ya karena kalian yang apa aja Liu ke Amen ya karena dua manusia yang mohak lon jadi kita sepakati kita sudahi live malam ini kita turun oke long jadi dia tak nhìn dia mohak lon nhìn là chị Aha dia chị soi mua dia Oke. baik terima kasih Cái sao đồ sẽ cái cà lén đồ cả kia. Cái chuyện lý cẩm xong ngay lý nhung đó ngay chú ấy hay cái cẩm trong lùng chín nhung đó đồ hay cái số mua mà yếu tùy xíu ở đây được trái komentar yang aduh ngay chỉ đó hola có nhất ketikan mbe hot meh nhất ketikan yang chiều mbe ăn yang người mà ăn hot meh yang mana như ketik tung ketik si yang mana dah mbe chỉ đó ăn capek meh mbe chỉ đó thật phun Amang ketik jangan. Ni kau yang tomai ni kai ketik dibandingkan ni ketik terus lebih baik kan songai lip yang ini ada. Songai lip yang hinnya yang sampah dia kat ngai langsung kong aja yang. Cek liu yang song wa, song lah. Nya yang ini sa xì ra nhung xoài lạnh chạy nhìn đó ngay cái này cái gì lùng xin hiệu cái lia nhung thế này xịt xì ra nhung xoài lạnh chạy nhìn nhung đó như đó cho mày thấy đâu lỗ như xong ngay bây giờ cầm cái nhìn bạn trên này nè như xong ngay ngay bên nhìn bạn trên ngay bà như đi hỏi tụi như dễ liều đó như dễ liều thấy đến chi như nào như vậy nếu bắt thầy đến chi nè như mình đó ngay lùng chín trường như ăn ngà này nhưng thầy đến chi không nè nhưng làm sao như xin cái cùng này đã biết như ba mẹ chính sự xong rồi như nè nhà dùng như là như mẹ mặn như nè nhị mày mặn nhị mày lung chia ra nhị này mới sai nè nhị mày lung chia ra nhị mày lung chia ra nhị tụi này mới sai nhị bông san chia cái con thằng nhị dễ liều ra bông phải đầu tiên ra cái xịn nhân chân ra nhị sẽ xong còn là liệp
你上过爱立的，你百年就都得冇讲不呀？你本是得不个阿龙去了啦，你有得不爱讲用的，爱啦，爱咁本你哩爱力量跟本到只爱本跳你啊，爱力量跟本到只不的爱本跳你啊。Nya kung naik tapi ni mau naik dah ngatur cucu lah. Ni kung lihat lah. Ni lah. Ni cả cái pun si áo dah, áo jang yang dah. Ngan li leong kan pondok si dah ngai pun cu ni ah. Ni mau lôi ni kung anh không sao tỏ kỳ pun ni theo pan. Ngam kawan không kỳ pun ni theo pan. Ni kéo chỉ nhìn đó dễ liều yang dah. Ni mau cả chi bỏ ni dah. Ni phổ kỳ mà ăn ni yang dah những kiểu lại còn bao bơi à. Sunni dấp lại, Sunni dấp lại. Sunni dấp lại. Sunni dấp lại à, Sunni dấp à. Chú kêu này, nhị chút thế, nhị phân tỏ lo tầm bà lại à, nhị tầm bà lại đó, nhị tầm bà lại đó. Ngay con nhé dinh màu nhé dinh hiung mày đều bị thân nha. Ngay con nhá cái nén lít đều bị hỉa. Sao ai? Như sao này? Terima. Terima. Nói vâng, cầm thầy kéo mới thật tàu phần nó ra. Nhắc bằng như sao à? Sunni dấp ngay bằng như sao à? Nhé tầm bà lại như chi bay miền như đó. Như kẹo theo kẹo như đó nhé tầm bà lại như đó. Ngay cái đi. Đó. Ở bên Sunni dấp Sunni dấp sao này? Đấy, đó là Sunni dấp anh tầm bà lại phân phò. Dùng liếc cái bắt cổ luôn này phút phập lít ra. Nhớ gì chú gì kẹo đó đi tầm bà lại chú kẹo đó. Ngày 10 ngày như sao?
你冇本事嘅，想熬嘢啦。你淡白啦，排片錯。你淡白啦，排片錯。你冇本事嘅，想熬嘢，你水木aja。冇紅實爽咧，你冇本事爽。你嘛hanya買到嘢電子用嘅啦，你買到嘢電子啊，cái nữa là khen rồi, dệt liệu à xong rồi dệt liệu xong, tạm bảo là xong, ừ. Nhưng nhờ chiều sâu muốn đang ngặt điều gì nha mẹ à, ngặt điều nha mẹ chia. Bao nhiêu cảm xúc ngay đi, sẽ dần dần rồi đó, ngay cái dần dần rồi đó truy cảm xúc ngay đi bà. Cái lý do hiếm siêu yung chú kiểu yung hết nằm bà lại yung hết. Không có nói. Kalau dia berani, nah aku kasih 3 juta. So, cái ngắt chưa được mấy chưa rồi nè. Ngày một thời gian cái ngày một có sự anh. Như con đi là đi chứ mà. Như con đi cảm xúc mà. Ngay giờ sự anh đi kẹp anh. Ngay dưới khi có hạ bề mà. Cái đông cảm xúc là thế nào? Thì cái cảm xúc đó ngay nhân sinh đó xâm hẹn là ngay mày chịu kìa. Bằng theo ai thổ bay mày bằng theo à. Xâm hẹn là nhân sinh đó ngay thổ bay hẹn là mày xếp theo à. Ngay mày xâm hẹn là đem mày bằng theo à. Ngay bún chịu kìa.先铺回đi做啥事啊？Kalau tanpa lah kamsong. Ni dia mau hak loh, ni dia mau hak saya sih nah.
我講呢個檢測呢個 PM 都個人治邊都樣啦。真係講緊月亮係咧，喺度掉晒系統嘅喂，你都掉嘢咩知嘅部分係系統嘅啦，你家再講兩個掉嘢咩知啊？我冇俾你送去吧？你都掉嘢咩知嘅？嗰部分係掉嘢咩知系統嘅，你講掉嘢咩知啊？Apalagi ini tak pensot lah. Ini selalu baginya itu you tak pensot lah. Ini pensot lah dia ni kong ci bai bai ah. Ni kong liaunya me bai ni selalu tu pensot lah ini nah. Ni sau rồi chim ngay là, không chim ngay là mày phong hai lip là. Để anh mẹ của một chuyện đi xong. Dạ. Mới còn em ngay một chuyện xong là, như sau rồi chim ngay của dân là. Mới giờ. Tầm bá là tiểu nhà mẹ, tầm bá là tiểu nhà mẹ, tầm bá là. Tầm bá là tiểu nhà mẹ. Mới là tầm bá là. Nhang sản sĩ, hắn tiểu nhà mẹ tầm bá, nhưng hắn sản sĩ là mẹ là. Mẹ là thút nhỉ. Hắn tiểu nhà mẹ chi à, tầm bá, nhưng hắn tiểu nhà mẹ chi à, hắn sản sĩ. Tầm bá, nhưng ai chân là chơi ra, chỉ là điểm chung là bên nhìn chân tuần à. Bên nhìn chân tuần đó, hắn bên nhìn chân à, nhà mẹ chi. Cái gặp từ ma, cũng gặp từ mau đi hả?你帮同样你心谈两个可以呢，你向日本可以呢放牛放少啊？你拉到个放牛放下，你良心讲我喜欢你排路的个，你个良心讲放牛放少，你排路啊我喜欢嘅。你按心谈两个可以呢？那我是放牛放少嘅，你按兩咩啦？按你幾倍啦？你按心談打通打掉嘢咩知啊？你打通咧打掉嘢咩知啊？nhà tôi còn là mấy là nhà tôi còn là như băng thùng băng neo tiểu nhà mẹ à như tầm bảo là băng thùng đó băng tiểu nhà mẹ chi à nhà xin thành đó nhà hiong lù bát đó ba mà sao sạc xì cái đó như cái bây giờ như thằng ai gọi bây đó hay tầm bảo là xin ăn hiện đó ngay khỏi như ha săn kiểu giống đó cái hiong lù bát ngay phăng nhau phăng thiếu kìa cái lương sinh ra đang ăn ô xì cái chín luôn á ô xì ô chiêu gì à ngay cả mà ngay mấy còn phết sai á ngay mấy còn phết sai ngay còn tầm bả lại à
cái ở bên thiên xin ở bên mày mày muốn xin ra ô nhậu ô chiêu gì à ngay phăng nhậu đó phăng ảnh lọ đó phăng đâu cái mày lú đó cái thầy hiông lúa cho ngay cầm nó ô xíu gì à ngay chỗ ngay nhậu bắt cái hiông lú bắt cái chỗ ngay nhậu bắt ngay ô xíu gì à ngay cả mà ngay mấy hiện nay xin nó kawan tapi ngay còn khusus untuk Tampala luôn có besok turun bacot nyisong punya nyisong ai punya isong ai ngang phụ nhà kawan hay còn kim mô pun sisong ai lip dia Tampala dia mau coy ni na kim mau coy ni na Tasan kan ada fongai kan ada mai Tony Martin Chai lungko benci orangnya jangan benci sama sin memang sih ngai menau sin tetapi ngai tike ke kepalsuan kawan ngai tike ke kebohongan semua itu pembodohan semua itu pembodohan dia menjual nama dewa dewi ataupun mengataskan nama dewa dewi untuk mencari makan membodohi orang-orang yang awam gitu aja diri saya sebagai pembuktiannya saya berani mempertanggungjawabkan atas apa yang saya katakan gitu aja saya tidak menjelekkan nama dewa dewi tetapi suatu kedok pembodohan publik dan juga yang apa yang mereka kerjakan apa yang mereka katakan apa yang mereka sampaikan mereka itu hanya berkedok menggunakan topeng sandiwara menggunakan menjual nama dewa dewi itu gitu aja saya tidak mencemokan ataupun saya itu menjelekkan atas petatung yang lain saya tidak ya saya tadi hanya mengatakan bahwasanya khususnya untuk satu orang aja tidak semuanya dengar betul-betul ya Tampala xin than nha ngay cầm cái hương lu ngay cầm này phăng nhau phăng thiếu gì cái thầy lu ngay cầm này dia di situ ya yang perlu kalian ingat yang saya katakan itu saya tidak mengatakan semuanya saya tidak mengatakan keseluruhannya dan juga saya tidak menjelekkan atas nama petatung yang lainnya ngay juga mô còn phải lý tứ tạ thung anh ngay mô còn untuk lý tứ kok bị sinsian ya tapi khususnya untuk kait Tampala itu hanya modus pemodus pembohong penipu itu thầy phiền sật cung đem cái sĩ phụ 병 aja chính bây giờ nhầm Tampala sĩ phụ 병 aja kalau cái sĩ phụ hiền đây như hàm cái 병 ai cho anh hiểu ngang aja nhung xong nhẹ đèo nhà mê như hàm ngay bút nhi bằng cung nhưng mà dạo như hàm ngay xong nhẹ bằng cung như thế nào như bạn mày xong ngày đi về như nào wah seolah-olah itu sebenarnya nggak siapa punya panggung như nào ngay tụi mày xong nhảy lên đi mày điểm leo ngay tụi sưởi muội như nào ngay xong nhảy lên xong đèo nhà mê chia xong nhảy lên xong lại đèo nhà mê như liếp cái con đi hả đó ngay punya panggung dah như cầm chàng ngay rồi ngay punya panggung như nào đó darinya sinsiannya mày chi bay ở bệt khu ngay thải la to to mày đông si mày chi bay mày lui bong chong cho nên là mấy là thuốc chịu trùng như là hàng sản sĩ là lẹt mấy là đèo nha mấy là
Ganda, ganda thầy chi bay à, ganda tiểu nha mê à, ganda. Nhớ chế như phát sát tốt thì na, nhớ chế như phát sát tốt thì na. Nhớ chế như tan suy à chế à. Orang yang sudah mendapatkan penyakit stroke menopang kakinya itu menggunakan kedua tangannya untuk berjalan. Ya, kamu itu mengintimidasi seseorang itu ya. Ini tambahlah ada gimana bentuk menyi nih Nina. Memang nyame penyakit sih Nina. Nyame aja penyakit sih Nina. Nyame aja penyakit sih Nina. Ngai mau dendam pribadi kawan. Saya terus terang, saya tidak ada rasa dendam pribadi terhadap siapapun. Tetapi rasa kemanusiaan saya ini merasa manusia itu berhak untuk hidup. Manusia ini bukan manusia itu menghakimi ataupun memvonis nyawa seseorang kapan dia hidup ataupun kapan dia mati. Tetapi wataknya buruknya sosok seorang Tampala itu, dia berencana untuk membunuh kakaknya sendiri itu. Yang saya kurang setuju. Walaupun belum dilaksanakan. Tetapi sudah diucapkannya. Kalau saya membawa mobil ini, saya akan menabrak mati orang seperti itu. Begitu. Karena kamu itu belum pernah ada di posisi dia. Kamu belum pernah ada di dalam posisi dia. Coba kamu itu ya bertukar posisi, belum tentu kamu itu bisa seperti dia. Belum tentu kamu bisa seperti dirinya. Orang yang stroke. Orang yang stroke ataupun orang yang cacat fisiknya. Ya. Kamu itu mengumpamakan bahwa dirinya itu harus seperti diri kamu. Mana bisa, bro? Mana bisa? Mana yang hina? Kêu cái trên nhiều à? Ngay si kinh bu giả đó ngay cũng như thằng đó ngay bahas dia sih Cina dah. Tentang kayak rasa kemanusiaan. Ngay ba Messi sana kayak nhìn si Cina nhìn saya lihat beli dia. Tetapi ngay còn kayak rasa kemanusiaan ini ada. Cái chế bây anh hang đầu lúa như chỉ sống cái kawan. Công ý nhiều à, tất nhiên chú kêu ai chong gì cái chăn gì mấy东西啊. Chứ là jejak makhluk hidup, apakah jejak makhluk hidup itu dia tidak berhak untuk hidup di dunia ini? Như vậy liệu những siêu còn lý đó tiểu nhà mẹ chi bay đây như vậy liệu đây như một buồn sĩ sống lý bên như đây những một còn lý đó tiểu nhà mẹ bay đây. Ngay mau blogger như son hin ada, tetapi dia ngay đó ngay oi còn jika kebenaran này boy như một con lý đó tiểu nhà mê chi boy đó nghe quen thang ya nhớ lý dịch phụ này chỉ thông nhân tiểu nhà mê chi thông nhân đó dịch phụ này chỉ thông nhân tiểu nhà mê thông nhân thông chun thông nhân đó tapi ngay berpihak pada thông nhân juga yang benar kita katakan benar yang salah kita katakan salah gitu aja karena kayaknya dia bisa memanusiakan manusia. Diri saya walaupun gila-gilanya diri saya, walaupun diri saya adalah sosok seorang pemabuk, tetapi sebagaimana diri saya itu mengerti tentang kehidupan, saya bisa memanusiakan manusia. Gitu aja. Kayak perkara tuh biton banget ngetenyi hangsen. Nanti kita akan menyusul karena diri saya ini adalah sosok seorang yang kooperatif. Persilakan dulu. Kalau diri saya mempermalukan diri Anda, kalau diri saya itu menjelekkan diri Anda, kita ini sekarang hidup di negara Indonesia mempunyai badan hukum di mana saya itu menjelekkan seseorang, di mana diri saya itu mencemarkan nama baik seseorang, di situ kamu lapor, nanti ke depannya saya akan mengikuti
mengikuti dari belakang gitu, mengikuti jejak langkah Anda. Saya tetap siap untuk semua itu, ingat ya. Tetapi intinya yang pertama, inti yang pertamanya itu, saya ini melihat kalau manusia itu diintimidasi, dipaksa, disiksa, tentunya saya tidak terima. Karena mereka mempunyai hak untuk hidup. Bukan manusia yang menghakimi manusia. Bukan manusia yang menghukum manusia. Apalagi menghukum tanpa dasar. Apalagi manusia menghukum seseorang itu tanpa dasar. Apalagi itu. Saya makin tidak senang lagi saya mendengarnya. Ngeteo nyame ya tambah lah. Trên bức nhà có ngạch kéo nhà mê ra, ngạch kéo nhà mê chú ngạch kéo nhà mê à. Như thằng trên này. Nhưng từ nhà sẽ ra, như gì ra. Nyiba lebih parah dah ka thiên thủ phát nhia dah. Ka ham ka thiên ada. Pun ke thiên pojin ini dah. Di saat itu kamu akan mendapatkanlah suatu karma buruk. Jin itu nyakai perlakuan jujurnya dan nyicon oleh sini. Jadi như tùy gì chả nhìn thỏ đây, gì chả nhìn lưỡi, đây như mô chả nhìn nói như nào, như mô gì chả nhìn khéo như nào, như mô gì chả nhìn mũi như nào đó, như mô gì chả nhìn nhẹ như nào, như mô chả nhìn nhẹ như nào, như mô gì chả nhìn hì như nào. Nghe cô yên thằng kawan, mô chả nhìn nọ đó, như chả nhìn nọ, như chả nhìn chín sai sim chung à. Nhìn lia đó, nhìn lia đó, ayo dari ni không ni thằng Hoa Bảo. Orang Botkhong nggak ada habisnya. Ngat điều gì nha mấy chi nhỉ sung đã nhỉ cao phân nhìn đã. Nhỉ cao phân nhìn đã. Ngat điều nha mấy nhỉ đã. Những si giao lý còn điều nha mấy chi bây giờ đã nhỉ sung đã. Ni thằng chính là nhà xuống ra như kita đã như liệu ngay cả bà dạy tâm như hỏi ngay cả bà dạy tâm được bên các lại ra ngay mới sửa như ra ngay điều gì nha mấy chỉ như làm bài anh nhìn như xuống làm bài anh nhìn cả si nhìn ra ngay điều nha mấy người như xuống ra ya ni thằng trên này ra như cao phân như na ra như cao phân như này ra như chọn từ nhai cả si ra dịch khút chu nhụ như một bún xì xì này nhìn ra ni je kutu nyu maupun sisir ni nada ni ada sắp gì chả cái aja lo ai thầm con ha tuổi sắp cây nhìn ra ngay điều nhà mẹ hỏi nhỉ ni ada ni cầm dịch nhắn đó liều liên ham tổ lebaran đó Idul Fitri đó cả lebaran haji nhìn đó ni kiam nyu chit pat ton sam si ton da ngai mới choi ni à ni men doi ni khoi nyong ai tiam da khoi nyong ai tiam da ka phun pat pa da ngai jit liang sam kiểu che ma tam o chiu da cái nyong cái ham ka mai ka le pa cha ba lai da ni si yo a li hyung à hyung chi bai à song ni kam nya lo pho jong ai ni na ni còn thai chơi boy à song ha ngai mới còn phải ni à song ngai mới còn phải ni làm bài anh ni chui mo jong ai ni na. Ni lembayan cimo juga ada lembayan di Jawa sana orang yang paling tidak terpakai itu adalah asung ya. Semua orang Dembayan itu bagus-bagus, semuanya baik-baik. Yang paling tidak bagusnya itu adalah yang namanya asung. Ni asung dan ni pun kawat tiaunya meji honya. Nyame ho. Ni hipa sangat ya ni tahu ni kai sonai mai ni na. Như theo những cái suy mô tốt lấy mày nè, như mình nói anh đi như mẹ. Các thầy kêu lô xí cho như kêu chiêu à, các thầy kêu lô xí cho như kêu chiêu à. Như đó các những cái so này phung xa cho như bún như mày hả đó. Các thùng à đó.
Cak nhìn cái Sean ada bui như tu mau cái sajap ah, mau cái sajap untuk lagi cut hoya. Cái sajap lagi untuk lagi mai cái thùng ah. Asung aja tu sang dia asung kan, lihat cái kong kita asung. Asung lembayan ni na. Kiba kong pasang untuk giju apartemen ni na. Pi 2, pi 1, pi 2 pun ki mai chiu ah. Ni kong biểu nhà mi chia nha. Ni kong biểu nhà mi gin bu jangan kong nang. Ya, nhà sung ra. Thái Lan si go cầm cầm mèo. Thì mày Thái Lan si của mày chỉ vậy. Nhìn siêu các con lẽ. Nhà sung mà tùy mua dùng này như nào, nhà mèo nhà lò po đó. Nhà lò po trong xe phố ở đây như hai cái tiểu nhà sụp mẹ như nào, như tu mua dùng này như nào. Nhà lò po trong xe phố đó như tu hắn còn mạ nhiều à. Saya dari kepingin, dapat kepingin aja, dah kepingin ni tu han ơi, nhá chăn nhá sụp mê khui chứ là nhí chi bay miền là nhí chi bay miền đó những chi yêu cái khoản bao bay ở đó, ngay à lùng chín đó, mỗi lễ trong thế này, mỗi lễ như hủ cú mà đó, chúng ta sao thu bạc cung su ấy nhỉ đó, mungkin mà nhá như thu nhá su đó giúp poligami đó, ya wajar saja juga poligami sang saya. Mungkin cái ba khổ gì tiểu cái mê khổ gì xuất cái lại dù cái lại khổ gì cũng tí là ban ăn to đó anh nhà xuống mà ấy ăn đại hệ ăn xuống ngay mê còn mà xả la mày东西đó để đi nhà xuống ngay nổ xíu phải chịu liệu à nhà xuống ngay nổ xíu phải chịu liệu nhà xuống ngay nổ xíu phải chịu liệu à mà sao đi à ngay muốn gì kawan ngay muốn gì chứ cái sụp mê sẻ liang à xuống cái sụp mê sẻ liang à ya chọn cái môn này cái chuyện khó cái môn này sama lah kiểu à sama lah mandi kiểu à cái kiểu à sẻ liang à cái mấy kiểu cái sụp mê kiểu à sẻ liang như vậy gì à cái sụp mê chịu bù xin đấy à nhưng mà chỉ bài nhà xuống à cái xuống à đó cái sụp mê cái này sẻ liang liao gì chứ cái ông à chỉ sẻ liang liao à con hả. Jadi cái sụp mê còn kan gì sih còn wah mungkin kan sẽ liang ngay sit phone liao mungkin kan lim am liao ya sam tiệm mau cái chuyện khó cái sụp mê cái tủ muốn à xuống à cái sụp mê cái sẽ liang mã sama lah mandinya nhưng mà chi bay miền này nè nhưng mà chi bay miền đấy làng xuống khó cái suy kiến muốn nơi theo sụp mê kiểu hà lấy sẽ liang à lembayan nhìn chui mau dùng sẽ asung ai còn như thằng kawan lembayan nhìn à bây nhìn cái sụp mê kiểu sẽ liang sẽ asung như sau rồi tuntut ngay xuống à như sau rồi tuntut ngay à như sau rồi tuntut ngay à hắn như ngay mang còn như thằng ấy kawan hắn juga hắn như asung ada bu này khao mày đi ki may jong pun nhìn cái jong à còn nhớ jong là bắn hen người vô Phật sản mò còn nhớ jong vô Phật sản mò còn mang vô gì rồi li jong ở xăm nhận đó hành mang vô jong gì cái sợ jong những cái jong leo không phải jong tèo ở đó cái jong bé leo về xe à ngay mấy còn người xuống tèo leo jong mai nhìn mà ngay trong cùng như cầm tuần tụt ngay mà ngay cầm trong cùng nhà ngay chân mày nhà xuống ngay nhìn mày mang đồ mua dụng ngay như nào nhá mà hỏi 30 mà kiện nhìn chén phù đó chén phù bao bún cái giờ ơi bao bún cái bả cái mẹ kiểu xuống kiểu lấy xích vào nó xuống kiểu đều sẽ sắp chu theo pia bả lu chu theo pia khi mày sau cái lập bản to à
cái nhà gì chả bộ mà xin cái máy à cho cái nhà thầm con hai sập cái như cho mày chi bài như nhong hiền nhà xuống như cho mày chi bài nhiên apakah kena ni punya lapo còn ni lapo yang na bởi ni lapo ni xe cái chi bài không yang na xe chi bài không bởi ni xe ni lapo chi bài không lo ni lapo ni ở một cái ni giờ ấy không shit phone yang na ni chú một không shit phone lo cái năng hỏi cái chỗ chạy như đi chỗ các cái lượng sắm ở này cái gì nhảy thầm con 2 tuổi hi à dễ liều những sĩ dầu khẩu thiện một ngày nhị mê điếu cập bình tình anh này nhị dễ liều những sĩ dầu khẩu thiện một ngày nhị mê cho thải theo lùi nhị kết shit nhìn mà nó hiểu khẩu thiện một ngày cho thải theo lùi nhé ngay cho thải theo lùi nhìn mà nó hiểu bao nhiêu khẩu thiện nhị dễ liều khẩu thiện mà chi bay nhị là kêu chỉ nhìn một khẩu thiện một ngày à anh hiện nay thì ở để kêu chỉ khẩu thiện ngày kalau nhị mua mì đó ngay bao nhiêu giờ cả lòng bao mì à nhị mua mì ba ngày bao nhiêu dễ liều đó dịch cả lòng bao mì ship cái loại nhị mua này mày hết đấy tủ kéo nhị mua này mày đấy tủ tạt salad đó nhị mua trong tầm pala trong nó cái bao nhiêu kỳ bốn kiện ship cái lô mì à nhắm mà họ ship cái lô mì cái này mày hay là mày thu được cái lô cái này cầu Holland xua như vậy xỉa các bạn thuần cái lô mì á giờ cái này thì cầu các Holland xua cầu Holland xua ship cái lô à như bạn tiên tri anh ở như này hả sedangkan các Holland xua aja chẳng dịch chân tuần ấy dịch cái lô aja chẳng xì chân tuần các mì dịch cái lô aja bàn bát đó hay là dịch cái lô mì aja đó khỏi gì cầu đồ xì cái lô Holland xua khỏi gì juga chậu lượng chen à như bữa Holland xua kan xì chen các mì kan bàn bát cái cầu đồ đó cái nặng cái lô mì à có Holland xua chuẩn thì kiểu như hộp bông coffee kiểu như tiền chia nhưng có chẳng mày dịch cái lô mì các mì như cầu mai Holland xua à trong cái nào cái dùng cái lô mì à cái lô mì lấy cầu Holland xua như chẳng cái dụ dụ nhìn mà cho thầy chi bài à luôn makanya song bông bài luôn mà sẽ ăn kiểu leo hay còn như ấy tùy ngay luôn chiến đó như ấy xin lặng cả hi ngay cái sân nhà này mày à ngay sân nhà ngay cái mua dùng ngay lộ nhiên đó mua dùng ngay sân nhà đó hạ chạy gió đó mua dùng ngay cái sen anh như tả xí thế nào cái một cái như tả bao nhiêu ấy để này còn là tầm bà la đó như kiểu tiền chi mà chỉ các kỳ bún kỳ à 10 cái lô mì à bún kỳ买40 cái lô à 40 cái lô bún kỳ买hết đó mà bún kỳ tủ kéo tủ liung phủ tủ slot đúng tí mày tủ khọ lọ tầm bà la tả nhiều với tả chiêu đâu à chưa đó bỏ trận đó giờ chỉ các bạn một xí lên mì rồi chỉ các dùng lên mì ba hi cầu Holland xu rồi nhưng mà lấy cái Holland xu ba hay còn chế dùng mì cầu Holland xu ba cầu to hay còn dùng cái mì cầu Holland xu ba cầu chít cái mì ba chẳng cái lò rồi để dùng này mà cái nào mình như thế nào sedangkan cái Holland xu cái lò aja xì chen tapi cái lô mì đó chỉ cái lô bản bát à ship cái lô para như vậy ship cái lô para bạn đấy hay còn cái lô đó cái lô cái kiểu bản đồn cái dùng cái lô mì lấy cầu Holland xu à cầu chít cái lô Holland xu à kiểu cái chọn cái lô à cái chọn cái lô sang à các bạn cái chọn cái lô sang padahal cái Holland xu cái lô bao chẳng 4,000 tuần này cái mì cái lô bản bát cái mì cái lô cái bản bát kalau hay còn cầu xăm cái lô cắn hay còn dịch cái lô 4,000 lượng cái lô đó lượng cái lô cắn 8,000 xăm cái lô đó bản nhì đồ này không nào xì cái lô cắn bản liệu đó hắn yếu chào lượng 1,000 tuần nhưng mà mày nhớ mì dịch cái lô cầu Holland xu rồi không à mai Holland xu shit rồi không nào cái mẹ bảo cái chọn cái lô sang này không nào cái chọn cái lô sang lấy họ mày mì lấy cầu Holland xu như thế nào đó nếu họ mày mì lấy cầu Holland xu như thế nào
Ya kawan ya. Ni asung mah nying sih ya untuk lay mai mi kau Holland shoe juga, ni hot tanpa lại tau su juga, mbak masalah. Ni mai mi lay kau Holland shoe ini ya, ngay pembeheran. Ngay beherannya nyong lipan nhìn ma đó mai mi lấy kau Holland shoe ini dia ngay beheran dia. Nying sih ya ngay cùng theo lụa sang xe. Anh sẽ chủ bảo gì ngay, dính bởi như cho theo lụa ngay xong ôn thiên đẳng ôn phun siêu như nào à. Nying sih ya như cũng như băng mày xin, băng mày đúng sih yang dia nying sih lại còn. Nhưng mà các ngài bác mười tuần nhí bao nhiêu bài học đổi không? Ngày tuần nhí bao nhiêu bài học đổi không? Mà ngày cái xong liệu thiên tảng phun siêu như nào? Ngày bác xong liệu thiên tảng phun siêu như nào không? Như phun mình nào các bạn? Nhá giống như tạm bả lại giống như nhưng mà to lòng xình liệu à? Nhưng mà to lòng xình liệu chít bắt kiểu ship nhí ra tao dịch bà. Trong cái xe bẩn cái salpol pp itu sewa ngai mun giza na abi tidak ada ke dasar hemat manusia apakah sanfui nyin be pun ka salpol pp itu sewa ni pun si ngai mo na yong ni aja ke dasar hukum aja tuh mau ke kewenangan ka salpol pp jujak kewenangan mau untuk menangkap orang-orang cacat, menangkap orang-orang yang setruk yang ada juga kewenangan Mosena. Tetapi kita Salpol PP ke tugasnya untuk menertibkan le kayak menata kayak kota deh jejak kota bahwasanya banyak orang pengamen ataupun pengemis yang ada akal ke Salpol PP juga kewenangan untuk menertibkan hamilnya kayak kota-kota yang tentu jauh. Tapi ni còn học các Salpol PP cho cái chế đâu là vấn đề như cả ai còn chơi à tầm bảo là như thuốc mua suối như nè ngay tí như thuốc mua suối như nè nhiều gertak loh nyecek tapi ngay juga pembelaan untuk nyecek ngay juga pembelaan untuk penyecek. Nhưng mà ngay juga nhìn dia cenderung juga hak asasi manusia. Dia sama kemanusiaan itu mereka itu mempunyai hak asasi manusia sebagaimana kita ini mampu mengulurkan, mampu juga untuk membawa mereka, melindungi mereka, itu saya ini merasa mempunyai hak saya. Melindungi sesama manusia itu saya mempunyai hak. Ngay juga kian liya. Nhưng mà nanti, ni kau nggak ya, ni tampaklah ni kau nggak ya, ngay kian liya untuk lindungi caknya nak. Kan ingin mah sang bo, thôi liya sebagai sang thùng đó ký juga, dia kian li. Ngay dah juga kian li, dia boleh ke zaman demokrasi ya, ngay juga kian li untuk melindungi caknya nak. Sudah nggak mau jabatan, tetapi ngay juga kian li untuk lay menghadang, ngay juga kekuatan, ngay kekuatan untuk menghadang jejaknya nah. Kalau lihat kayak kong misalnya Chan Fuyin diangkut aja yang ada. Dia kayak dasar hukum abu ya. Kayak dasar hukum abu ya. Lihat Pol PP mau angkut nyinka Chan Fuyin juga menertibkan lihat kayak shit nyin cuma tampala kayak shit kayak dia putar tolui nyina. Kita nertiban tujuh nertibkan lihat kayak pengemis aja yang mana. Boleh kota tu, lihat jejak kota bah. Lihat kota bah, mesti jauh itu kecil ini yang mana. You tahu kan, Hosiu Hokyo, kita dùng lihat kayak sarung naik cok, dùng lihat kayak khu, naik butcher naik kayak kyo, itu kecil yang kayak kyo bawa saya kayak kyo tu, untung padahal cijuk kyo ah. Akan tuh hona tertibkan ayo. Tapi lihat Chan Fuyin bah lihat Chan Fuyin dah di sini kok lihat kayak mereka itu adalah orang-orang yang pernah mengalami stroke berat ataupun stroke ringan. Lihat kayak Pol PP dia mau juga hak ada untuk menertibkan kita kita hang lu medung sih kita bah metolui kita merugikan tonyin kita mau merusakkan kayak suasana yang enak. Itu
Itu beda Kak Li itu pengemis gitu. Chan Fui Yin Kak Li pengemis beda. Jadi dia kayak Pol PP bocah kewenangan untuk lấy chỗ kia. Như tí tầm bá lạ kia không mày không? Kiểu các Pol PP chỗ nyi đâu lượng bắt. Dia juga abis itu kayak kapasitas yang Indonesia. Kan Pol PP juga kapasitas untuk chỗ Chan Fui Yin mah. Juga kapasitas untuk lấy mengamankan lấy Chan Fui Yin mah. Lấy Chan Fui Yin aja sedangkan kan hakim mau mayang aja kia họ hang. Dia menikmati dia kayak sinar surya. Dia meninjakkan kaki untuk lihat kayak alam supaya kita ke depannya siapa tahu dia bisa sembuh dengan kayak keajaiban. Dia bisa sembuh dengan meninjakkan kaki ini ke bumi ini dan juga berjalan ke depannya akan lebih baik kayak gitu. Abiyu Pol PP abiyu yang kewajiban. Ini kau tai chi pai ini tambala. Ini tambala kau ngacoy ya. Hay ini kau untuk yang kuasa hukum yang kakak lele yang ngai kam untuk berdiri di barisan yang ke depan. Yang mungkin sama kewenangan saya nanya mina. Cái cũng cái Aceh yang Pet Khong đó yang Sungai Khong Jian, kita hanya saya itu tidak waras saja, saya aja. Dia itu bukan sakitnya bukan di otak. Dia bukan sakitnya di otak. Dia adalah orang yang waras. Tetapi dia sakitnya di fisik. Fisiknya itu bukan keseluruhan badan, tetapi sakitnya di kaki. Itu namanya suatu kelumpuhan, stroke ringan. Dan juga dia berjalan menggunakan tangannya untuk menopang kakinya itu. Jadi hai của ngài untuk lấy còn ở đây. Ngài mấy còn về như kawan, mungkin cái itu nhìn ăn ngà. Tapi bagi ngài Alung Sin ngài khoji untuk berdebat untuk pun kita usaha. Ini kon ngài ke depannya dah. Ke depannya yang ini ngay nhiều contoh, tetapi ngay jiwa kemanusiaan mah tetap hanjiwa dong. Ngay jiwa kemanusiaan mah tetap hanjiwa dong. Ngay ba kono nhìn ka pun ka phasa pun ka puji dong dah. Ngay cho ngay mau mai phân hỉ. Ngay me jiwa nhìn, ngay juga me sok pandai, tetapi ngay juga rasa kemanusiaan yang ini. Teman ngay angkat bicara tentang hal ini. Kenapa saya harus mengangkat bicara tentang hal ini? Bukan karena diri saya itu, bukan karena saya ini mencari muka. Tetapi di dalam hak asasi manusia itu, mereka itu wajib untuk kita lindungi. Wajib juga kita itu memberikan suatu kasih sayang. Wajib juga kita itu harus mengayomi mereka. Bagaimana kita ini yang mana tidak baik harus kita memberikan suatu pelayanan baik untuk pada mereka karena mereka itu mempunyai fisiknya itu serba kekurangan. Yang mana? Lisi yuk kayak perlindungan kawan, kayak perlindungan antaya. Jangan kamu anggap itu manusia itu seperti binatang. Jangan kamu anggap mereka itu sebagai sampah. Jangan kamu menganggap mereka itu tiada gunanya. Tetapi mereka itu adalah semuanya sama. Makhluk ciptaan Tuhan. Mereka itu berhak untuk hidup. Mereka mempunyai nyawa. Chứ sao chân bùi chú miệng này như nè. Cái thiên phai gì hạ lại đây. Chú chạm miệng này như nè. Chú nhìn coi cái sang. Chú nhìn coi lihat. Nhìn coi lihat xe cái song hạ. Cái kim chiu aja tu juga aja tu chú chạm miệng này như nè. Cái kim chiu aja dia berhak untuk hidup. Mấy con jak nhìn lối. Cak Nyin, apalagi kita nyi Cak Nyin lagi memfonis si Cak Nyin bahwasanya itu lepan henyon. Ini si alit apa? Nyi mau juga hak untuk menghakimi Cak Nyin kawan. Nyi mau cak hak, mau ka jong ken li dah. Muka jong ken li lai dah. Lai ton on yang nyi mau juga ken li lai. Thân on tư duy dạ nhìn lưỡi mang du dạ khen lì kèm điện thân ăn là sĩ trên tư duy liệt nhìn lưỡi yang thế nào tapi ngay đi ba hay còn ngay đi đó kia đó sẽ chen pun dah ju cak hak untuk hidup
siapapun dia, mereka itu berhak untuk hidup. Berhak untuk hidup. Karena kita ini semuanya adalah sama. Sama dari ciptaan dari Tuhan. Kita ini mempunyai hak yang sama. Terlebihnya itu mempunyai di dalam kurikulum itu hanya membedakan dari takdir yang berbeda. Jika takdir yang membedakan dia. Ajongnya ada mungkin Oki Chanfui juga mikinya naik. Dia hukuman atau manusia jika nanti kibai jiu ya kibai mo kimosa juga mikinya nih yang ada. Tapi intinya lah jiu hak untuk het choi lihat sekai xiong jiu hak untuk menikmati kehidupan. Jiu hak untuk menikmati masa hidup. Nhìn ba mang khổ gì đó nhìn đó mau mengejas untuk dat menghakimi jejaknya. Menghakimi dah cái hạ đó tạo thì nhựa đó ngay rồi chửi chết đó ngay nó sang nhiều tám mà như sao rồi chửi chết đó như sao sang tám mà vậy nè như sao tám như sao chửi chết ngay bảy tám ngay tám sai chửi chết những gì mà người just như nè như mày sao thế nào như thiên mấy ho tật ngay à như thiên mấy như tu ông sẽ cho chui nhìn mấy ngay ra ngay thụ lẽ xui nhìn mà mày còn lý hả ngay bà họ lẽ sang thủ ngay xua đã đi ra kim chiếu ở cái đồ hành tiệt kim chiếu nhìn lùi kim chiếu ở cái điều chả hảo độ sang à kim chiếu đó cứu khen liền tụi kia sang chơi lẽ sẽ cái sòng à mang du nhìn đi xem du lẽ kim chiếu hành du đi đâu thủng bút à thì chít như đó lấy ở nhìn à thì chít như đang lấy đồ nhìn à apakah kita ni cái lấy kim chiếu ba bây giờ lấy xem nào kim chiếu ba xem lấy ba pilih nhìn cuma lấy hari ketujuh Tuhan menciptakan manusia awal kejadian langit dan bumi ya awal kejadian langit dan bumi ya Tuhan menciptakan langit dan bumi itu hari yang pertama dia menciptakan adanya langit adanya bumi ya. Itu hari yang pertama. Kemudian di manusia itu dia memang juga manusia. Segala sesuatu hidup di dalam kegelapan. Allah itu menciptakan itu adanya terangnya matahari untuk menerangi bumi ini, menerangi dunia ini. Ayo kita kawan. Kau lihat dia Allah itu menciptakan tumbuh-tumbuhan, binatang yang ada di dalam dunia ini. Adanya tumbuh-tumbuhan itu supaya tumbuh-tumbuhan ini bisa berkembang. Pucuknya itu harus dimakan dengan binatang. Diciptakanlah binatang, anjing, babi, maupun berbagai binatang yang lainnya. Jika hari-hari yang kemudian hari selanjutnya, hari yang selanjutnya Tuhan itu menciptakan ikan. Ikan itulah yang paling mampu untuk dimakan manusia. Lihat saya kayak matnya dia ngedohan jiwa. Tuy saya kayak dia tuy pun si pun nhìn si để chơi hệ ngạ ngay của người ta. Ngạ đó tuy pun si pun nhìn si để chơi dibandingkan litau thủng bút trên phu bảy puna ya kawan ya menciptakan litau hamto litau kayak emas timah permata berlian besi semuanya itu udah ada di dalam isi dalam perut bumi ya. Hari ketujuh dia menciptakan manusia itu diciptakan dari tanah. Dia nhìn sang đó, lý tí là cho to đó, hiểu xít gì đâu đông xí. Chiang là đông xí hiểu xít. Thùng bút cái khổ gì xít, cái khổ gì xít ở trong đó. Jadi dia, lấy cái gì xí còn đó, hay còn
就咧27000年終結古年數嘅咧，個天主流人嘛，主流呢個天體咧，呢天體主流咧同物，個小魔啫咧，係講個小魔咧變嚟到錯變嚟到數，係講dari終結27000年終結古年數嘅，個小魔啫，個ธนา魔啫變嚟到睇數啊。เป็นที่ด้วยถ่ายยงสูงที่เป็นแมนโตดูสิปกติให้ได้ก่อนมาหยิบบูซินเปลี่ยนชิวหยิบบูซินเปลี่ยนชิวนะก็ถ่ายกูได้จะเป็นที่ไม่ลงเสียก็ถ่ายกูได้จะขอยี่เปลี่ยนก็ถ่ายเป่าสักษาyang ada con chả bạc tao này chơi cái hồi tuổi thì cái nào cái hành nhiều cái đấy hiu đâu khỏi nhiều cái cụt đó tiền đi đâu hiu đó liếc cái hàm một liếc cái lượng bản chất chân nhân chung kết của nhiều số đó hay còn ngại chim cái perbedaan juga beranjan. Jadi kong jika penemuan dari kamu ikat ingin haibian ya kawan. Dia sih ngai chim dari dia kayak terbentuknya dari alam semesta ya. Alam semesta dia cái khối này chủ dia dari dòng bản chất chân nhân chung kết của nhiều số ya.所以rằng ngay ba ti nhìn lùi đông sĩ tàu bị thon ngay bài thùng của bác ngay mày heran. Ngay bài limu chụp bài heran chứ ngay bài kinh của cái nhóm sáng sẻ. Ngay kinh của dia nhóm sáng sẻ đó. Tapi ngay kinh của đó các ke depannya dah ngay kinh của ngay tiba ngay sen thùng của heo của ngay khai lội như này nhóm này. Heo của ngay yang tak khai lội như. Masa angkai manusia itu memanusiakan manusia. Jadilah manusia mempunyai akhlak yang baik. Jadilah manusia mempunyai pemikiran yang baik. Jadilah manusia mempunyai keimanan yang baik dan juga jadilah manusia. Jadilah manusia itu ya selalu bersyukur, mempunyai akhlak yang baik, keimanan yang baik. Segala sesuatu dia cenderung tertanam dia dari jika iman. Ni siapa mau liumai ya kawan? Ni siapa dia mau liumai? Ni dia liu jit khai dia, ni jit khai liu rồi jit khai dia, hàm mai. Cái sang cái chi xỉu đó, hồ chu cho máy. Di sang cái chi xỉu hồ chu cho máy. Xí lo hiba kita mai yang ini. Nah di situlah. Ini kan mengumpulkan suatu bekal perjalanan yang kekal abadi ya jangan. Anto nhìn ada. Anto nhìn dia mangkongko cái hiểu ti thiên堂ở bên kia. Anto nhìn dia mangkongko cái hiểu ti. Ni bên đó nhìn xét chơi trong thiên堂mấy. Nhìn xét mau xuống thiên堂kawan. Nhìn xét mau xuống thiên堂. Nhìn xét ada. Nhìn xét cái dùng cái tung ada, cái chi xíu cái bu ada chân phu dùng này rồi. Manusia itu mati kembali lagi ke tanah. Cái tung aja juga naik koi. Tapi nhìn cái hiểu trong cái đó hiểu tất cả cái nhìn cái lý hạ ní zo hoa tất cả ní zo hoa tất bỏ yang cái ní zo hoa tất cả ní zo hoa tất bỏ yang jadi yang mana tất bỏ di kisi ali di chơi đó đó ai cô hi ship bắt thiện nhâm bông đó ai cô hi ship bắt thiện nhâm bông này yang nhâm lo bông juga chả nhâm lo bông itu ship chả nhâm lo bông à như mình nói nhâm lo bông chả mấy nhâm lo bông đó ship chả nhâm lo bông chiều chế ngõ mong ship ăn bò nhâm lo bông ship chả này người nào kawan nhâm lo bông ship chả đó ai có ship bắt thiện con à
18天干啊，18天干的你最美的你做个18天干的，捏面ăn chay đó，hành捏面ăn chay đó，hành đừng có xe to lão miền chiêu，như ai còn đi gì vậy？面 ăn chay đó hành đừng có xe to lão miền chiêu，เป็นlão miền chiêu，ยื่นไปทำไม？ยื่นไปกี่สั่งไอ้ที่เสียวเด้อ，gitu anh nhân khẩu những cái lỗ cung, anh nhân cạnh những cái lỗ cung, anh nhân khẩu những cái lui kagak lele dah. Cái chỉ siêu dah malaikat perusak wajah dah, malaikat perusak wajah dah. Cái chúng ta tối lại cái miệng lạ dah, lạ cái phân bảy mi cho nên xuất hiện dah. Phân mi cho nên mấy mi chứ cho nên cả cái họ cho nên phân lạ, phân cọt ở cái miền chiêu, mấy mụ chua đã tuần bao chiêu. Jadi dia untuk dia nyanyiin cái lỗ cung đó. Hắn du lý tao chất kiểu đó. Cắt xỉu đó. Cái dụ bội chén à. Chén là cái sủa. Chén là cái miền à. Chén là cái sủa. Này to à, này kỳ à, này chói à. Tahu lo ketunjuk yang mana, kayak kan pocor ni dah kita punya kayak penderitaan. Ni mana jika li saya jongkan di syukur je mai, lo jim kan tu dunia hanya osia. Ni pian ni ni jen, keset mana kot sulai, nak kot siu tại phân sang trận ni phân cọt à, chúng ta tập cái đạp ở lọ đó, như trời đó, thả khơi vậy nè. Nhiều khai lấy cọt siêu đã lấy cọt siêu đã như mua liên hồ ngâu nhiều à thằng xuống thả khơi à cái trận mà tập cho đấy cái trận mà tập cho đấy này bao à tập con này chết đấy này cọt ở siêu cái trò đi tới phổ thông mà mày chỉ bay ra mày cho phổ thông mà đó này gì đó nhiều cái phôi lượng xả nhưng phô à khơi đó lượng xả phô siêu àเลี้ยเหี้ยวบางจิตอ่อยนเพียนใช้เลี้ย世界上用เพียนชื่ออะไรอย่างนั้นนะเพียนชื่ออะไรอย่างนั้นนะนี่เลี้ยใช้เลี้ย世界上เพียนชื่อพากีปังทุ่งมาไอ้ยินดูอย่างนั้นกีอุดดูก็ตุยวนเพียนชื่อที่แกหันที่จะช่วยกีจุกเลี้ยcái 18天nhân mongไอ้หาเด้อชอบตัวยินกงแต่số đó nhân công đã lấy 18天nhân mong, phải như thải sinh dân, phải như mai nhìn đó, phải như băng mai thải trường, như mà cái thải trường anh cái sinh anh mới sao là cái nhìn sao là, số đó ba công đã lấy 18天nhân mong, nhân lo bông xíu 10 chạp à, như xí một nửa 10 chạp à, ngay của thằng các bạn, tapi juga hàn ngay bởi của thằng cái miếng nó mày miếng mà liền ngay căn liệu chịu ta biết ngay cùng như thằng đó nhắm mong ba như xịt chả lấy cái bạc cung liền để dụng chả bạc cung thấy liền để sẽ cái chọn liền đó kim mê tung si nằm bẹt kiểu chả bạc cung chả bạc cung chân bùi được vô miệng ban tôi nhìn đi ngày mấy còn xích liệu lẽ chịu ta biết ngày ba ăn tô ngày ti ấy rồi như ngày ti ba liệu bánh hầm một thủy ọ liệu bánh hầm một thủy chết liệu bánh hầm tổ bằng hà đã biết lẽ cái đủ nia đó đã jadi ngày đó thật phun to ti như này ngày thật phun to ti như nó ngày chỉ đó ba không bị heran một lẽ sẽ cày rồi tôi lihat saya cày bang không bị heran nhiều mungkin ngay si tatung mà ngay buồn si son như nè như xong xin mà ngay buồn si son như nhiều sao mà sao ai còn ngay phơi nhiều hay còn ngay phơi những tuổi như cầm xong ngay cái clip trong đó ngay cầm phơi những tuổi trong đó mungkin kemungkinan besar yang đó như còn thải xét mới cho mày như còn tiểu xét mới cho mày không phải như mày sao tôi hỏi hình như hàm ngay phơi gì đó hàm ngay phơi gì đó phải như còn ngay thẳng như một phiên ngay buồn gì phơi được chiều à dịch đâu dịch bá
ada jet ngai pun jipai jipai jiwa ni song sin ma di bawah ngai yu lian dia shu yin dia kan hama ilmu kejiwaan ada ni ne long si ba ngai hiểu ti ở chiu ngai ti cái nổ xì là bắn tươi ngai juga ti cái想pháp là bắn tươi ngai cái nổ xì hàng chưa ba là bắn hin xiao ngai ba ngai tu ti chiu liao ni song sin ma na kawan na所以kita satu tu ngai kong li ki boy ada ngai mang các cái dia chơi lý chạ dia những cái Sulawesi Sulawesi dia Aceh ada dia cái Aceh li tu dah mana cái me Aceh cái anh tôi chặt thì phong ngay đôi sen bật mùng đồ cái hiểu ngay sen bật mùng đồ cái nhìn xì hết phô bằng ada tapi kah ke depannya ada ni kan dia kayak sui cai lai dah cái bữa ngày còn như thằng gì kỳ bói cái sủi chay ba phân loại cái du dịch khai hàm tổ hàm một cái dia retakan bawah laut ah jika retakan bawah laut itu cái lempengan ada BH để khun điện sân kiểu giốngว่ามันbảo à bởi vì sân chìm水因為cái thị phi ha liệu cái thị phi ha hồi sự xong rồi đó các cái du dịch khai hàm tổ các cái chiến đó du khai chiến đó là đã chiến đã bảo à lão đó cái水底đó du lưu bông xanh mà水底đó kia chiến đó chiến cái con cái chỗ nào bị sa hang đó hay cũng cái chỗ na to đó cái garis merah đó cái thì phong gì chim kia nếu mà cái chỗ na đó thì cái dịch nhân thì phi cái kinh thập chiến phu thì phi kinh thập ba kinh thập tapi kiju cái chỗ na merah đó nếu mình còn cái chỗ na merah nhân cái ship gì nhất và đi hay còn ship gì nhất đó cái trả chỗ nào đó tiền đó cứu khai đó và đi cho nó xăm khai đó và đi cái tiền đó cứu khai đó cho xăm khai đó kiếm một phần gì tiền cái gì thì phong gì chỉ mình kia à thế chứ mà một cái lempeng ha đó so jadi kita sampai berbondong-bondong soalnya kayak proyek raksasa deh kita jadi kayak bendungan antai dah bendungan untuk lihat kayak shui dah dia kayak TV bah hasil tahu lewat lấy cái thị phi ha xin to liệu cái dịch nhân mà 50 cm lấy cái badan meteorologi cha đỏ lấy cái bây giờ bù lâu ấy chỉ mất cái tapi kim mang cha đỏ chỉ hiểu đó kita saja hạt số cái bendungan ngay đầu tiên liệu cái 2000 ship dịch nhà này chỉ hiểu cái sao học lại bình luận anh đang ngay còn đang hỏi suy và học xong như thế mà các bạn jadi lihat sekai si senang chịu lihat sekai si dia suy si có tao lihat nai pi lihat TV và có tiền jadi sehingga you tahu nhìn cái hong lihat cái lẹo vào đó lihat cái lẹo hong lihat cái bú mấy hòn à leo hòn liếc cái bùa ở đó cái chất đấy thầy còn tuổi xa cái chất bà thì chim sôi trường dưới thì phong dưới cái cấp Lumpur Lapindo đó liếc how bảo ham đồ PT Lapindo đó kéo xa xin mình đó kia một cái đầm bạc như thế cái PT Lapindo như thế kỳ to 10 hektar mà cái còn千lebih dari 10.000 kakak yang sudah menjadi lautan lumpur yang Aceh kayak tidak secara lisangsipnya dia anto jinba mau sadari dia ke daratan dia kin thap chiu